ơi, vào đi. Lão gia phu nhân không Sao xong vậy, rồi, sao không vậy? xong Có rồi. chuyện gì? Bà xem. Hả? Tiểu thư đã. Phu nhân. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Ra. Ra. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu à. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Tránh đường, tránh đường. Không được, ta phải đi ngay. Nếu không thì chúng sẽ tới đây để bắt ta. Mau lên, mau Mọi người lên. tránh ra. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Tránh ra. Mau lên, chính là chỗ này. Mau. Dạ. Mau giờ bắt người. Ở đây. Mau lên. Nè, Ta bị quan Muốn mà. trốn hả? Mau dẫn đi. Ta bị quan đó. đi. Ta bị quan. Đi. Ta bị quan Đi. thật mà. Đi. Ta bị Đi. quan. Dịch trạm Tầm Châu. Hạ quan bái kiến Bào đại nhân. Chu đại nhân miễn lễ. Chu đại nhân tới đây có việc gì chỉ dạy? Không dám. Hạ quan tới đây là muốn báo cáo với Bào đại nhân. Trong phủ Lý Thượng Thư đại nhân, sáng sớm hôm nay xảy ra vụ án mạng. Vậy người chết là ai? Thiên kim của Lý Thượng Thư đại nhân, Lý Uyển Nhu tiểu thư. Cái gì? Lý tiểu thư chết rồi. Tra ra nguyên nhân chưa? Căn cứ những gì hạ quan điều tra, tối qua Lý tiểu thư đã bị người khác giết hại, mà hung thủ cũng đã bị bắt về rồi. Hung thủ là ai? Trác Tu Văn. Không, không thể nào. Trác Tu Văn không thể là hung thủ giết người. Nhân chứng vật chứng có đủ, mà Trác Tu Văn quả thực rất đáng nghi. Nhưng hạ quan và Trác Tu Văn từng có hiềm khích. Để tránh bị nghi ngờ không đáng, hạ quan đặc biệt mời Bao đại nhân thăng đường tra án. Chu đại nhân thân là quan phụ mẫu địa phương. Vụ này bổn phủ cũng không tuyên bố tiếp nhận. Đúng ra nên để chu đại nhân tra hỏi. Hay vậy đi, bổn phủ mời Công Tôn tiên sinh tham dự nghe hỏi. Chu đại nhân xử lý đúng luật, xử người đúng tội. Dạ. Phủ Tầm Châu. Điều dân Trác Tu Văn to gan. Vụ án người mưu hại Lý Uyển Nhu thiên kim của Lý Thượng Thư đại nhân, nhân chứng vật chứng đầy đủ. Nói, người mưu hại tiểu thư Lý gia ra sao? Ta không có. Ta không hại cô ấy. Ta không có mà. Ngươi còn cứng miệng. Ngươi dám nói tối hôm qua ngươi không tới Lý phủ, không vào khuê phòng của Lý tiểu thư không? Ta không có. Người đâu? Dẫn Lý Nghĩa quản gia Lý phủ vào. Rõ. Tiểu nhân Lý Nghĩa bái kiến tri phủ đại nhân. Lý quản gia miễn lễ, đứng lên trả lời. Tạ ơn tri phủ đại nhân. Bổn phủ hỏi ngươi, trong ngày tiểu thư nhà ngươi bị hại, có thấy kẻ nào đáng nghi ra vào phủ hay không? Có. Là ai hả? Hắn chính là tên thư sinh nghèo này, Trác Tu Văn. Ngươi gặp được hắn ở chỗ nào hả? Ở cửa sau viện. Lúc ngươi nhìn thấy hắn là vào khoảng thời gian nào? Canh 4 qua được một lúc. Ngươi. Có phải sau canh 4 đã phát hiện tiểu thư nhà ngươi bị giết hại không? Đúng vậy. Xin tri phủ đại nhân làm chủ cho tiểu thư nhà chúng tôi. Rất tốt. Lý quản gia, ngươi lui xuống đi. Đa tạ tri phủ đại nhân. Trác Tu Văn, bây giờ ngươi nói sao hả? Ta có đi Lý phủ thật. Nhưng mà ta không vào khuê phòng của tiểu thư. Cũng không phải là buổi tối, là lúc ban ngày.
Là Lý lão gia và phu nhân kêu ta tới mà. Hả? Họ kêu ngươi tới đó làm gì vậy? Họ đưa cho ta 100 lượng bạc, kêu ta lập tức lên kinh dự thi. Toàn lời dối trá. 100 lượng bạc này của ngươi đều là quan ngân. Lý thượng thư đại nhân nay đã về hưu, lấy đâu ra quan ngân đưa ngươi? Rõ ràng do ngươi trộm được. Không, không phải, ta không có trộm quan ngân. Số quan ngân này là Lý lão gia và phu nhân đưa ta mà. Vậy ý ngươi nói là Lý thượng thư đại nhân và phu nhân trộm quan ngân này? Vậy ta... Trác Tu Văn, ngươi nói toàn lời dối trá, toàn là ngụy biện. Ngươi nói tối hôm đó ngươi không hề vào Lý phủ, không vào khuê phòng của tiểu thư Lý gia. Vậy đây là cái gì? Đây là ngọc bội của ta. Không sai. Sau khi Lý thượng thư đại nhân xác nhận đây chính là ngọc bội của ngươi, cũng chính là tín vật ngươi và Lý tiểu thư đính ước lúc nhỏ. Miếng ngọc bội này rơi tại hiện trường án mạng, gần chân của nạn nhân. Bây giờ ngươi còn dám nói buổi tối hôm đó ngươi không tới Lý phủ, không hề vào phòng Lý tiểu thư? Ngươi còn gì để nói không? Ta... Đây chắc chắn là ngươi ôm lòng oán hận với Lý thượng thư và bổn phủ, cho nên tối hôm đó trước là lẻn vào quan phủ trộm quan ngân, sau đó lẻn vào khuê phòng Lý tiểu thư mưu đồ bất chính. Không may để Lý tiểu thư bắt gặp. Trong lúc ngươi hoảng loạn, ngươi lỡ tay đánh chết Lý tiểu thư, có phải hay không? Phim được dịch Ta- và lồng tiếng tại Phim TV. Bổn phủ hỏi ngươi, phải hay không phải? Mau thành thật khai ra. Không phải ta giết, không phải ta giết. Lúc ta vào trong phòng Nguyễn Nhu, cô ấy đã chết rồi. Cô ấy đã chết rồi. Buổi tối hôm đó, lúc ta đi vào phòng của Nguyễn Nhu, Mau vào trong đi. ta... Mau vào trong đi. Nè, vào đi mà. Nguyễn Nhu, Nguyễn Nhu, sao muội không ra đây? Không phải muội hẹn với ta là có chuyện muốn nói sao? Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Là máu. Nguyễn Nhu đã... Nếu là như vậy, tại sao vừa rồi ngươi lại phủ nhận không vào phòng của tiểu thư? Một là ta sợ ngộ nhận ta là hung thủ, hai là ta lo lắng nói ra rồi sẽ ảnh hưởng tới danh dự của Nguyễn Nhu tiểu thư. Nói vậy là sao? Bởi vì Nguyễn Nhu hẹn ta canh 4 tới phòng cô ấy gặp mặt. Im miệng. Tiểu thư Lý gia là khuê tú phú hộ hiểu biết lễ nghĩa, sao có thể đêm khuya hẹn gặp ngươi? Ngươi trước là hại chết Lý tiểu thư, bây giờ lại hủy hoại danh tiếng cô ấy, sao có thể bôi nhọ trong sạch của người chết? Người đâu? Có. Lôi nghi phạm ra đánh 20 gậy cho ta. Dạ. Cô đã. Tri phủ đại nhân, ta nói câu nào cũng là thật. Nếu như đại nhân không tin, có thể tìm tỷ nữ bên cạnh Nguyễn Nhu Yên Hồng tới đây đối chất. Người mở miệng nói không bằng không cớ, bổn phủ sao có thể tùy tiện tin người được? Chu đại nhân, học trò cho rằng mạng người quan trọng, cần phải tra rõ ràng đầu đuôi, tình tiết quá trình sự việc. Nếu như phạm nhân đã muốn gặp mặt đối chất, vậy thử xem cũng có sao đâu. Vậy bổn phủ sẽ làm như lời công tôn tiên sinh nói, phái người tới Lý phủ tuyên Yên Hồng lên công đường làm chứng. Truyền. Bẩm đại nhân, đã dẫn Yên Hồng tỳ nữ bên cạnh Lý tiểu thư tới. Dân nữ Yên Hồng bái kiến đại nhân. Yên Hồng cô nương, đứng lên trả lời. Tạ ơn đại nhân. Yên Hồng cô nương, hôm đó có phải tiểu thư nhà cô không ngại phép tắc của khuê môn kêu cô hẹn Trác Tu Văn canh 4 nửa đêm tới phòng riêng hẹn gặp mặt hay không? Chuyện này...
Chuyện này rốt cuộc là sao? Cô mau nói ra đi. Từ trước tới nay phu nhân không cầu xin ngươi điều gì cả. Lần này xem như ta cầu xin ngươi. Phu nhân. Xin ngươi hiểu cho tâm trạng của người làm mẹ này. Danh tiếng của Nhu Nhi, danh dự của Lý gia đều nhờ vào ngươi hết. Yên Hồng, cô mau nói với họ đi. Là tiểu thư kêu cô hẹn ta tới gặp mặt mà. Cô mau nói đi. Không phải. Hả? Trác Tu Văn, bây giờ ngươi còn gì để nói không? Không phải như vậy. Yên Hồng nói dối. Cô ấy nói dối. Là cô ấy nói dối. Hỗn xược, điều dân to gan. Xem ra bổn phủ không dụng hình là không được. Người đâu? Có. Dụng hình. Dạ. Trác Tu Văn, ngươi khai hay là không khai? Ta không giết người. Kêu ta khai cái gì mới được? Quả như là cứng đầu. Mau ra sức. Bổn phủ khuyên ngươi mau thành thật khai ra, tránh phải chịu thêm nỗi đau xác thịt. Ta không giết Quyển Nhu. Ta không có giết Quyển Nhu. Đáng chết. Dụng hình nặng thêm cho ta. Khoan đã. Chu đại nhân, nghi phạm là một thư sinh yếu đuối, chỉ e không chịu nổi hình phạt. Huống chi hắn chưa chịu khai nhận, lỡ như bị thương mất mạng, chẳng phải Chu đại nhân càng thêm khó xử. Vậy Công Tôn đại nhân có cao kiến gì? Theo học trò thấy, chỉ bằng tạm thời giam hắn vào trong lao. Chúng ta tới hiện trường tra rõ, tìm thêm chứng cứ trực tiếp khác chứng minh sự thật hắn phạm tội, cũng khiến cho nghi phạm tâm phục khẩu phục. Công Tôn tiên sinh nói rất phải. Người đâu? Có. Đưa phạm nhân Trác Tu Văn tạm giam vào đại lao, chờ thẩm tra sau. Dạ. Lý Phủ. Chu đại nhân, trong phòng này ngoài miếng ngọc bội ra, còn có phát hiện ra gì khác không? Sau khi vụ án mạng xảy ra rồi, bổn phủ phái người tới tra xét hiện trường. Ngoài miếng ngọc bội của Trác Tu Văn ra, không có vật khác. Nhu Nhi, đứa con đáng thương của ta. Phu nhân. Chu đại nhân, con gái ta chết quá thê thảm, ông nhất định phải đứng ra giúp nó. Chu đại nhân, Trác Tu Văn đó đã nhận tội chưa? Chừng nào phán xử vậy? Ác tặc Trác Tu Văn đó cứng miệng điều hoa, tới nay vẫn chưa khai nhận. Đại nhân phu nhân cứ yên tâm, ta nhất định bắt tội phạm đó chịu tội theo luật. Đá qua cho ta. Yên Hồng cô nương, ta biết là cô đang nhớ tiểu thư nhà cô. Cô ấy chết là đã kích rất lớn với cô. Nhưng mà người đã mất rồi. Người còn sống phải gánh chịu đau khổ lớn hơn so với người chết. Đặc biệt là người bị vu oan. Giữa người với người phải giữ lễ giáo là việc cần có. Nhưng mà câu nệ vào lễ giáo đó mà hại chết một mạng người, cô nói vậy có đáng không? Yên Hồng cô nương, một lời nói của cô có thể cứu tính mạng một người, mà người này lại là người tiểu thư nhà cô lúc sống luôn nhớ tới. Nên làm thế nào? Cô nên suy nghĩ kỹ lại. Ta cáo từ trước. Phim được dịch Trác và công lồng tử. tiếng tại Phim TV. Trác công tử. Trác công tử, huynh không sao chứ?
Trác công tử. Đừng đụng vào ta. Cô tới đây làm gì? Ta có làm ít điểm tâm, Huynh ăn thử đi. Nè. Cô không cần giả mèo khó chuột đối xử tốt với ta. Trác công tử, ta biết Huynh đang giận ta, nhưng mà... Nhưng mà cái gì? Tại sao cô nói dối? Tại sao cô thông đồng bọn họ hãm hại ta chứ? Ta không có. Không có. Sự thật bày ra trước mắt, cô còn nói là không mà. Ta thừa nhận là ta đã nói dối trên công đường, nhưng mà ta không còn cách nào khác. Lẽ nào Huynh muốn ta ở trước mặt mọi người hủy hoại danh tiếng của tiểu thư nhà ta? Tiểu thư nhà ta giờ cũng chết rồi, sao ta có thể nhẫn tâm khiến thị ấy mang tội danh bại hoại gia phong được chứ? Nhưng mà cô có nghĩ tới ta phải làm sao không? Lẽ nào ta đành phải chịu oan uổng, gánh chịu tội danh mình không làm, tham tiền hại mạng giết hại tiểu thư sao? Huynh bị oan uổng thật sao? Huynh thật sự không tham tiền hại mạng giết hại tiểu thư nhà ta sao? Yên Hồng cô nương, cô biết rõ mà. Tuy lão gia và phu nhân nhà cô đều xem thường ta, tìm đủ mọi cách muốn đuổi ta ra khỏi nhà, nhưng tiểu thư nhà cô trước nay chưa từng chê bai ta, tình nghĩa sâu nặng với ta. Ta yêu thương, kính trọng cô ấy còn không kịp, sao ta có thể hại cô ấy được? Uyển Nhu chết rồi, trái tim ta cũng đã chết theo cô ấy rồi. Từ nay về sau, không còn ai tình sâu nghĩa nặng với ta như cô ấy nữa, ngâm thơ đối liễn cùng ta. Uyển Nhu, Uyển Nhu. Trác công tử, Huynh đừng đau lòng nữa mà. Bây giờ quan trọng nhất là phải làm sao nghĩ cách cứu Huynh ra ngoài. Hơn nữa cô phải bắt được hung thủ giết hại Uyển Nhu, giải oan cho cô ấy. Nhưng mà cho dù bây giờ ta đi tìm Chu đại nhân thì ông ấy cũng chưa chắc sẽ tin ta. Ta thấy chuyện này chỉ có thể tìm Công Tôn tiên sinh giúp đỡ thôi. Khởi bẩm đại nhân, bên ngoài có một cô nương nói là muốn gặp Công Tôn tiên sinh. Mau mời cô ấy vào. Dạ. Cô nương, mời vào. Công Tôn tiên sinh. Yên Hồng cô nương, vị này chính là Bao đại nhân. Dân nữ Yên Hồng khấu kiến Bao đại nhân. Yên Hồng cô nương, cô đứng lên trả lời. Tạ ơn Bao đại nhân. Cô tới đây vì Trác công tử à? Sao đại nhân lại biết? Bao đại nhân đoán việc như thần. Có chuyện gì đại nhân không biết? Vì vậy ở trước mặt Bao đại nhân, tốt nhất phải nói sự thật. Bao đại nhân tha mạng, Bao đại nhân tha mạng. Được rồi, chỉ cần cô chịu nói sự thật, Bao đại nhân nhất định sẽ xử lý đúng theo luật. Xin Bao đại nhân giải oan giúp tiểu thư nhà dân nữ, giải oan giúp Trác công tử. Tiểu thư nhà cô chẳng phải bị Trác tu văn đó hại chết sao? Tại sao cô phải kêu quan giúp cho hắn? Yên Hồng dám dùng tính mạng ra để thề tiểu thư nhà dân nữ tuyệt đối không phải bị Trác công tử giết hại. Ồ, không lẽ cô và Trác tu văn đó còn có tư tình? Nếu không, tại sao cô phải dùng tính mạng bảo đảm cho hắn? Yên Hồng xin thề, giữa Yên Hồng và Trác công tử tuyệt đối không có tình riêng. Chỉ là Yên Hồng không muốn thấy tiểu thư chết không nhắm mắt. Trác công tử hàm quan chịu tội, cho nên mới tới đây kêu quan cho họ. Nếu đã như vậy, rốt cuộc có quan tình gì, cô mau nói ra. Dạ, có điều chuyện này liên quan tới danh tiếng của tiểu thư nhà dân nữ, nên xin Bao đại nhân và hai vị hứa với dân nữ tuyệt đối không nói ra ngoài. Như vậy Yên Hồng mới dám nói. Cô yên tâm, bổn phủ hứa với cô là được. Đa tạ Bao đại nhân. Cô cứ nói rõ tình hình đầu đuôi đi. Dạ, thật ra buổi tối hôm đó đúng là tiểu thư nhà dân nữ đã hẹn gặp Trác công tử ở trong phòng. Nói tới nói lui đều tại lão gia và phu nhân nhà dân nữ. Không ngờ họ muốn dùng oan ngân gạt Trác công tử lên kênh ứng thí. Quan ngân à? Lý thượng thư nếu đã về hưu, vậy lấy đâu ra quan ngân đó? Chuyện này dân nữ không rõ. Tiểu thư nhà dân nữ vì lo lắng Trác công tử sai làm oan ngân sẽ bị quan phủ truy bắt, cho nên mới chuẩn bị riêng trang sức châu báu muốn tặng cho Trác công tử để huynh ấy bình an đi thi. Khoan đã, Yên Hồng cô nương, cô nói tiểu thư nhà cô đã chuẩn bị riêng một ít trang sức châu báu muốn tặng cho Trác công tử. Dạ đúng, đây còn là do dân nữ góp ý nữa.
Nhưng mà trên người Trác công tử ngoài quan ngân ra không hề thấy số trang sức châu báu đó. Lẽ nào để trong phòng tiểu thư, vẫn chưa kịp lấy đi? Không thể nào. Tối hôm đó lúc dân nữ phát hiện tiểu thư bị hại, trong phòng một đống hỗn loạn, cả ghế đổ cũng bị đập nát. Túi trang sức châu báu đó cũng biến mất tiêu luôn. Đại nhân, hôm đó học trò và Chu đại nhân có đi Lý phủ tra xét, trong phòng đã được thu dọn gọn gàng. Có điều học trò đã phát hiện ra một món đồ này. Ồ, Yên Hồng cô nương, cô nhìn kỹ thử xem có nhận ra thứ này hay không. Nhận ra. Đây là mảnh vỡ hoa văn ở trong phòng tiểu thư nhà dân nữ. Mỗi nhà dân nữ đều phải lau chùi nó. Đại nhân, nếu như Yên Hồng cô nương nói là thật, vậy thì hiện trường chắc chắn đã xảy ra một vụ ẩu đả kịch liệt. Đại nhân, Trác Tu Văn đó chỉ là một thư sinh, sức trói gà không chặt, cùng với Lý tiểu thư còn tâm đầu ý hợp, tại sao có thể ẩu đả tới mức này? Có thể hung thủ đó chắc chắn có võ công, nếu không sao có thể đánh nát cả ghế ngồi, vẫn không bị người trong Lý phủ phát hiện. Yên Hồng cô nương, sau khi xảy ra án mạng, trong phủ có bị trộm không? Dạ không có. Về phòng tiểu thư thì sao? Dân nữ đã kiểm tra hết rồi. Ngoài túi trang sức châu báu đó ra thì những thứ khác đều vẫn còn y nguyên. Lẽ nào là trộm hả? Đêm đó chắc chắn là có trộm vào nhà, nhưng bị tiểu thư phát hiện, vì vậy xảy ra ẩu đả. Tiểu thư chẳng may bị đánh chết. Tên trộm thấy gây họa lớn, trong lúc hoảng loạn cầm theo trang sức châu báu, mau chóng trốn khỏi đó. Cho nên hung thủ giết hại tiểu thư nhà dân nữ có thể không phải Trác công tử mà là tên trộm. Vậy Trác công tử có thể vô tội được thả chứ? Vẫn chưa được. Tại sao vậy? Hiện tại chúng ta không có manh mối gì về hung thủ. Chỉ khi chúng ta khiến hắn lầm tưởng đã thoát tội mới có thể khiến hắn lơ là cảnh giác. Triển hộ vệ, Đại nhân, ngươi lập tức đi tra xét gần Lý phủ, xem thử ngày xảy ra vụ án có kẻ khả nghi nào khác xuất hiện hay không, hoặc là có người nào thấy kẻ khả nghi xuất hiện gần đó không. Một khi tra ra mau về bẩm báo. dạ đại nhân. Tiệm Trương Gỗ. Cho qua làm ơn cho qua nghe. Mua đi, mua đi. Cho. Đồ đẹp đây. Cho. Xảy ra chuyện rồi. Ông xỉu được kìa. Xỉu rồi. Bây giờ phải làm sao đây? Quỳ xuống. Công tôn tiên sinh đâu? Công tôn không ở bên cạnh nghe án. Người lo lắng bổn phủ sẽ xử bất công cho ngươi hay sao? Ta... Trác Tu Văn, vụ án ngươi giết hại thiên kim Lý thượng thư, ngươi khai hay không khai? Chuyện mà ta không hề làm. Ông muốn ta khai cái gì đây? Hay cho điều dân cứng miệng. Ngươi chê chịu hình chưa đủ có phải không đây? Ngươi là cẩu quan, tham quan vô dụng. Ngoài việc dùng hình tra khảo, còn biết cái gì nữa? Ngươi còn biết định bợ, cấu kết quyền quý, tham của hối lộ. Ngươi không xứng đáng làm quan phụ mẫu của dân. Ngươi với Lý gia thông đồng với nhau hại ta. Rốt cuộc Lý gia cho ngươi bao nhiêu bạc chứ? To gan. Người đâu? Có. Lôi hắn ta xuống dưới, đánh 100 gậy cho ta. Dạ. Các ngươi đánh đi, đánh chết ta đi. Vậy càng tốt. Đây là lúc tốt nhất để ngươi lấy công trả thù tư. Dù ngươi đánh chết ta, ta cũng sẽ không khai đâu. Được, ta tác thành cho ngươi. Các ngươi muốn làm gì? Các ngươi muốn làm gì? Cho ngươi lăn tay. Buông ta ra, buông ta ra. Ta không muốn. Không, ấn vô. Không mà. Chu cô, tên cẩu quan nhà ngươi. Tên cẩu quan nhà ngươi. Dưới đường nghe phán, phạm nhân Trác Tu Văn tham tiền hại mạng, giết hại Lý Uyển Nhu tiểu thư, chứng cứ rõ ràng. Bổn phủ xử hắn tử hình, chém sau vụ thu. Chu cô, ngươi tham của hối lộ, phán xử bất công. Ngươi không chết yên đâu. Có chết cũng là ngươi chết trước. Lội xuống dưới. Dạ. Cẩu quan, ngươi là cẩu quan. Ngươi chết không được yên đâu.
Dịch trạm Tầm Châu. Đại nhân, Công Tôn tiên sinh không sao chứ? Không sao, không sao. Chỉ hơi hoảng hốt, bị thương nhẹ thôi. Triển hộ vệ có nói chuyện Công Tôn tiên sinh bị thương với Chu đại nhân chưa? Hồi đại nhân, thuộc hạ đã nói với Chu đại nhân rồi. Lúc đó ông ấy vừa xét xử xong vụ án. Hả? Xét xử nhanh vậy sao? Ông ấy nói sao? Ông ấy nói Trác Tu Văn đã nhận tội khai hết rồi. Cái gì? Đã khai nhận lăn tay rồi? Vậy chuyện này sao có thể? Ta muốn gặp Bao đại nhân. Ta muốn gặp Bao đại nhân. Nè, không Ta được muốn vào gặp trong. Bao đại nhân. Không Bao được. đại nhân. Để cô ấy vào. Bao đại nhân, các người gạt ta. Các người đó có thể giúp Trác công tử Kiều Hoàng mà. Nhưng giờ huynh ấy lại bị xử tử hình, Sở Mụ Thu sẽ bị xử chém. Các người Hoàng Thành Liệm gì, Bao Thanh Thiên gì chứ, các người đều cùng một ruột thôi. Yên Hồng cô nương, chuyện này không liên quan đến đại nhân và Công Tôn tiên sinh. Công Tôn tiên sinh gặp tai nạn ở trên đường, không có cách nào đi nghe án. Vì vậy chuyện này họ cũng vừa mới biết thôi. Sao trùng hợp vậy? Ông sớm không bị thương, muộn không bị thương, mà lại cứ phải bị thương vào lúc Trác công tử bị xử án. Ta mặc kệ, các người đã nói là sẽ giúp ta. Trác công tử không thể xảy ra chuyện gì được. Nếu không thì ta làm sao ăn nói với tiểu thư nhà ta? Công Tôn tiên sinh định đi đâu? Đại nhân, học trò muốn vào trong lao tìm Trác Tu Văn hỏi cho rõ ràng. Ta cũng đi. Công Tôn tiên sinh phải gạt tình riêng sang một bên, không bắt lầm bỏ sót. Học trò hiểu rõ. Hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân. Trác công tử, Công Tôn tiên sinh tới thăm huynh nè. Yên Hồng cô nương, Công Tôn tiên sinh. Sao cậu lại nhận tội lăn tay? Lẽ nào cậu là hung thủ giết người thật? Học trò không hề lăn tay. Là tên cẩu quan Chu Côn đó kéo tay của học trò lăn tay nhận tội. Cái gì? Chu đại nhân còn dám làm chuyện càng quấy vậy sao? Từ lâu học trò đã biết Chu Côn lấy công báo thù riêng. Học trò chết không đáng tiếc. Học trò vốn đã muốn đi theo Uyển Nhu cô nương cùng đi xuống suối vàng, nhưng mà học trò không muốn phải gánh tội danh kẻ giết người, làm nhục thanh danh của cha mình. Học trò càng không nhẫn tâm bỏ lại mẹ già. Tội nghiệp mẹ, tới bây giờ vẫn không biết con trai của mình gặp phải chuyện gì. Học trò càng không nhẫn tâm để Uyển Nhu chết không minh bạch như vậy, chết không được nhắm mắt. Cậu yên tâm đi, ta nhất định sẽ báo lại chuyện này cho Bao đại nhân rõ, trả lại trong sạch cho cậu. Ông nói là Trác Tu Văn đó bị Chu đại nhân ép buộc lăn tay à? Đại nhân, Trác Tu Văn đó quả thực đã nói như vậy. Tại sao Chu Côn phải làm vậy? Ông ta làm vậy chắc là vì Trác Tu Văn từng ở trước mặt đại nhân kiện cáo ông ta nên oán hận trả thù. Đại nhân, ngài phải điều tra rõ ràng, lật lại bản án xét xử Trác Tu Văn. Có điều, nếu như Chu Côn đã dám làm càng như vậy, có thể thấy đã nắm chắc phần thắng. Rất khó tìm ra chứng cứ ông ta ép buộc lăn tay. Vụ này đã có nhân chứng vật chứng, cộng thêm là phạm nhân đã lăn tay rồi. Về mặt phán xử, không hề có sai sót. Bổn phủ e là khó lòng lật lại bản án. Vậy lẽ nào chỉ có thể dương mắt nhìn Trác Tu Văn phải chịu tội oan sao? Bổn phủ từng nói, chỉ khi bắt được hung thủ thật sự mới có thể giúp cho Trác công tử thoát tội. Vậy chỉ có thể mong Triển hộ vệ có thể sớm ngày tìm ra manh mối, truy bắt hung thủ. Thiếu gia, tôi đem điểm tâm tới cho cậu đây. Qua đây, Dạ. qua đây. Thiếu gia. Qua Thiếu gia, đây. cậu làm gì vậy? Ta muốn hôn cô đó. Đừng làm vậy mà. Đừng mà thiếu gia. Qua đây. Cậu buông tôi ra đi. Qua đây đi. Qua đây. Đừng Qua đây. Qua đây đi. Thiếu gia, buông tôi ra đi. Đừng làm vậy mà. Đừng mà thiếu gia, cậu tha cho tôi đi. Cứu tôi với. Không được la. Đừng mà. Không được la. Cứu tôi với.
Đại nhân, không xong rồi. Cái gì? Đại hữu nó... Cụ, chào buổi sáng. Chào, sao? Con còn nhàn nhã như vậy? Con gây ra quả lớn rồi, có biết không? Có cái gì đâu, chuyện nhỏ thôi mà. Chỉ là chuyện nhỏ. Ta cảnh cáo con bao nhiêu lần rồi. Bao đại nhân đó... Bao đại nhân ở đây, có gì to tát đâu chứ. Không có gì to tát sao? Con có biết lưỡi đao của bao đại nhân đáng sợ cỡ nào không? Lỡ như Được hắn rồi muốn... cụ à. Bên bao đại nhân, con tự có cách đối phó với ông ta. Bây giờ á, con sẽ đi tiến hành kế hoạch của con. Con đi trước ha. Đại hữu! Đại hữu! Đại nhân, vậy thi thể đó... Mong nghĩ cách xử lý đi. Nhớ kỹ, phải quỷ sát xóa dấu vết. Dạ. Dịch trạm Tầm Châu. Triển hộ vệ có tra ra manh mối gì không? Bẩm đại nhân, thuộc hạ đã tra hỏi nhà dân ở xung quanh Lý Phủ. Vào đêm Lý Phủ xảy ra án mạng, không có nhà nào xảy ra trộm cướp. Ồ, nếu nói như vậy, vụ án mạng này không liên quan tới trộm cướp rồi. Không giết vì tiền, cũng không giết vì tình. Lẽ nào vì trả thù? Nhưng mà Lý tiểu thư là quê tú nhà phú hộ, không lý nào lại có thù với ai. Lẽ nào là do Lý thượng thư Lý đại nhân? Không, ta đã hỏi người dân ở gần đó. 2 năm trước Lý thượng thư mới cáo lão về quê, thường xuyên qua lại chỉ có Chu đại nhân. Ngoài Trác Tu Văn ra, chưa từng có tranh chấp gì với bất cứ ai. Nếu nói như vậy, manh mối này chẳng phải lại gián đoạn. Công tôn tiên sinh, ông nói lúc Trác Tu Văn đó bị bắt, trên người có đem 100 lượng quan ngân à? Đúng vậy. Trác Tu Văn và Yên Hồng đều nói quan ngân đó là phu phụ Lý thượng thư tặng cho. Lý thượng thư đã về hưu từ lâu, trong nhà lấy đâu ra quan ngân? Số quan ngân đó chắc chắn là Chu đại nhân mượn tay của phu phụ Lý thượng thư du quan giá họa cho Trác Tu Văn. Vậy thì tại sao bọn họ lại phải du quan giao họa? Chỉ cần Trác Tu Văn đó bị bắt giam, hai nhà Chu Lý có thể liên hôn. Không sai. Nhưng mà nay, tiểu thư Lý gia đã chết, hai nhà Chu Lý không thể liên hôn. Chu đại nhân, tại sao vẫn còn căm hận Trác Tu Văn, quyết phải ép cậu ta vào chỗ chết? Ý của đại nhân là... Bổn phụ chỉ cảm thấy hành vi của Chu đại nhân đó có hơi trái với lẽ thường. Hơn nữa, hôm đó Công tôn tiên sinh trên đường đi nghe án xảy ra tai nạn, dường như Chu đại nhân đã biết trước. Lúc Triển hộ vệ chưa tới nơi báo rõ tình hình, đã phán xử Trác Tu Văn tội chết. Làm vậy có vẻ là phán xử quá nóng vội rồi. Đại nhân, lẽ nào Công tôn tiên sinh bị thương là có kẻ âm mưu từ trước? Có khả năng này. Dương Triều Mã Hán, Có. hai người mau đi điều tra xe ngựa hôm chở Công tôn tiên sinh có gì khác lạ không, rồi về bẩm báo. Dạ. Khởi bẩm đại nhân, chúng tôi đã tìm ra xe ngựa hôm đó chở Công tôn tiên sinh rồi. Có phát hiện gì không? Dạ có. Trên nách xe ngựa đó có vết cưa. E là con người đã giở trò từ trước rồi. Hả? Chiếc xe ngựa đó là Chu đại nhân phái tới. Lẽ nào là ông ta cố ý muốn ngăn cản học trò đi nghe tra án? Quả thật có khả năng này. Chu Côn đó tốn công ngăn cản Công tôn tiên sinh như vậy, tìm đủ cách ép Trác Tu Văn vào chỗ chết. Xem ra không chỉ đơn giản ôm hận muốn trả thù không thôi. Không sai. Lẽ nào giữa Chu đại nhân và Trác Tu Văn còn có thù hận bí mật gì khác nữa? Không, e là liên quan tới án mạng của Lý tiểu thư đó. Xem ra bổn phủ cần thiết cho truyền gọi Chu đại nhân tới hỏi chuyện. Dương Triều Mã Hán, Có. truyền Chu đại nhân tới dịch trạm, cứ nói bổn phủ có việc gấp cần bàn. Dạ. Đại hữu, Cụ. chẳng phải ta nói với con rồi sao? Mấy ngày này cứ ngoan ngoãn ở nhà tu tâm dưỡng tính, từ sáng tới tối chạy ra ngoài làm gì? Mà nè, không phải định tội Trác Tu Văn rồi sao? Còn có chuyện gì phải lo lắng nữa chứ? Quả thật Trác Tu Văn đã bị ta định tội, nhưng bao đại nhân vẫn chưa đi. Ta sợ hắn sẽ tra ra chuyện gì. Trời ơi, cô yên tâm đi. Bao đại nhân đó dù có bản lĩnh lớn hơn, cô không tra tới chỗ con được đâu. Cho dù hắn ta tra ra con đi nữa, cô còn có cách khác ứng phó hắn mà. Còn có cách gì chứ? Là cách... sau này nói với người sau.
Không nói nhiều với người nữa, con có hẹn rồi ha. Nè, đại hữu. Đứa trẻ này. Lão gia, lão gia, bao đại nhân phái người tới mời lão gia tới dịch trạm gặp mặt. Lần này bổn phủ mời Chu đại nhân tới là về chuyện án mạng của Lý Quyển Nhu. Trác Tu Văn hung thủ vụ án mạng Lý Quyển Nhu đó đã khai nhận tất cả rồi. Không biết đại nhân còn có nghi vấn gì? Chu đại nhân, theo như Trác Tu Văn nói, hắn không hề tự nguyện khai nhận, mà là Chu đại nhân ép buộc lăn tay. Đó là lời xảo biện. Công Tôn tiên sinh, không lẽ ông tình nguyện tin lời điêu dân đó nói, mà không tin tưởng phán xử của bổn quan sao? Vậy Chu đại nhân, vào ngày phán quyết vụ này, Công Tôn tiên sinh trên đường tới công đường nghe tra án đã xảy ra tai nạn. Vậy Chu đại nhân có biết chuyện này hay không? Hạ quan có biết. Làm sao biết được? Là Triển hộ vệ tới báo cho hạ quan biết. Ồ, nhưng mà theo như Triển hộ vệ nói, lúc cậu ấy tới phủ nha, Chu đại nhân đã phán xử xong rồi. Sao Chu đại nhân không đợi Công Tôn tiên sinh tới nơi đã vội vàng phán xử như vậy? Phim được dịch và lồng Bao đại nhân, tại Phim TV. hạ quan việc công bận rộn, vụ án cần phải tra xử, đâu chỉ có mình vụ án của Lý Quyển Nhu. Huống hồ hôm đó Công Tôn tiên sinh quá giờ chưa tới, vì vậy hạ quan chỉ có thể tra xử trước. Hơn nữa vụ này có nhân chứng vật chứng, lại có lời khai phạm nhân, tội chứng rành rành. Vì vậy hạ quan không đợi Công Tôn tiên sinh tới đã phán xử trước rồi. Không biết có chỗ nào không thỏa đáng, mong bao đại nhân chỉ rõ ra. Vậy Chu đại nhân có biết Công Tôn tiên sinh sở dĩ gặp tai nạn trên đường tới đó, đó là bởi vì có kẻ trước đó giở trò với chiếc xe ngựa hay không? Hạ quan không biết. Chuyện này rõ ràng có kẻ không muốn để Công Tôn tiên sinh tới công đường nghe tra án. Kẻ này lòng dạ khó lường, e là có liên quan hung thủ vụ này. Vậy Chu đại nhân, bổn phủ biết Chu đại nhân bận rất nhiều việc, nhưng mà nếu chúng ta là quan trong triều, tra án nên công bằng hợp lý, không bắt làm bỏ sót. Vụ này tuy đã phán định, nhưng trong đó còn nhiều nghi vấn. Bổn phủ hy vọng xử lại vụ này. xử lại? Nếu như Chu đại nhân bận quá nhiều việc không rảnh xử lý, bổn phủ làm thay cũng được. Không, chuyện này sao dám làm phiền bao đại nhân chứ. Hạ quan sẽ làm như bao đại nhân nói, xét xử lại vụ án này. Mời hai vị. Lý thượng thư, phu nhân, Cha, mẹ. mời hai vị ngồi. Chu đại nhân, hôm nay lão phu tới đây á là có chuyện này, muốn nhờ Chu đại nhân giúp đỡ. Người nhà rồi, có gì giúp chứ không giúp chứ, cứ nói thẳng ra đi. Là như vậy. Chúng tôi biết Chu đại nhân đã phán xử Trác Tu Văn tội chém đầu, đòi lại công bằng giúp chúng tôi. Nhưng muốn chúng tôi đợi sau thu xử trảm quả thật không đợi nổi nữa. Cho nên muốn nhờ Chu đại nhân giúp đỡ, phán lại lập tức chém đầu Trác Tu Văn đó. Vậy thì con cái ta dưới suối vàng cũng sớm ngày nhắm mắt. Vậy phu nhân, hạ quan cũng muốn như vậy. Nhưng mà sao? Cha, mẹ. Chẳng qua là bao đại nhân bắt cô của con xử lại vụ này, lật lại bản án giúp hắn ta. Cái gì? Bao đại nhân, rốt cuộc ông ta có ý gì đây? Rõ ràng nhân chứng vật chứng đầy đủ, ông ta sẽ phải lật lại bản án chứ. ông ta tự nhận thanh liêm, tất nhiên thích bới lông tìm vết, phán xử của người khác rồi. Không được. Ta chỉ hận Trác Tu Văn đó không thể chết sớm hơn. Lúc này ông ta đòi xử lại, không phải là hờ cho tên tiểu tử đó để hắn sống thêm vài ngày sao? Mẹ, không chừng lật lại bản án, Trác Tu Văn đó sẽ vô tội được thả ra ngoài kìa. Hả? Vậy Vậy sao mà được chứ? Lão già, chúng ta đi tìm bao đại nhân đó nói lý lẽ. Ta cũng muốn xem thử ông ta là quan thanh liêm gì, có thể lấy tính mạng của con gái ta ra đùa như vậy. Chúng ta đi. Cáo từ. Đi thông thả. Dạ. Cụ à, chiêu này của người cao minh. Đã như vậy rồi, để xem bao đại nhân đó còn bắt ta xử lại hay không.
Lý đại nhân, phu nhân. Bao đại nhân. Lý đại nhân mời. Hai vị đại gia quan lâm, không biết có gì chỉ dạy. Chuyện này... Có việc muốn hỏi. Bao đại nhân, tao muốn hỏi ông với Trác Tu Văn đó là người thân sao? Bổn phụ với Trác Tu Văn đó không phải người thân gì. Vậy là bạn cũ rồi. Cũng không phải bạn cũ. Nếu đã không thân không thích, vậy ông đã nhận lợi lộc của hắn sao? Phu nhân, bà. Phu nhân, bao chuẩn trả án trước này công chính nghiêm minh, tuyệt đối không tham lam trái luật, tự ý nhận của hối lộ. Vậy sao? Vậy tại sao ông phải bao che Trác Tu Văn, còn mưu đồ giúp hắn thoát tội nữa? Vì lý do gì mà phu nhân nói vậy? Ông biết rõ Trác Tu Văn là hung thủ giết hại con gái ta. Hơn nữa tội chứng rành rành, bản thân hắn cũng đã tự khai nhận. Tại sao còn bắt Chu đại nhân lật lại bản án? Rõ ràng là ông đã làm trái luật. Phu nhân quá lời rồi. Vì bao chuẩn thế vụ án này chứng cứ chưa đủ, lại còn nhiều nghi vấn, chỉ e phán sai án oan, nên mới mời Chu đại nhân xử lại vụ này. Tuyệt đối không làm trái luật lệ. Ông còn nói không phải làm trái luật nữa. Ông chỉ vì kêu oan cho Trác Tu Văn. Có từng nghĩ cho tâm trạng đau đớn mất con của chúng tôi không? Con gái tôi chết thảm như vậy, Trác Tu Văn đó chính là hung thủ. Ông nên lập tức xử chém đầu tại chỗ, không nên để kẻ không bằng cầm thú đó sống thêm trên đời dù là một khắc. Vụ này bổn phủ tự có phán định, cũng nhất định có lời giải thích rõ với hai vị, nên mong phu nhân hiểu cho. Nếu ông không thể cho tôi câu trả lời thỏa đáng, vậy thì sao hả? Bổn phủ tình nguyện gỡ bỏ mũ ô sa trên đầu, lập tức về kinh thỉnh tội với hoàng thượng. Được. Nếu ông không thể giải quan giúp con gái ta, vậy là sỉ nhục danh hiệu Bao Thanh Thiên của ông. Tới lúc đó ông đừng trách tại sao ta nói Bao đại nhân ông không giữ lời. Khởi bẩm đại nhân, phát hiện một thi thể nữ ở giếng khô ngoại thành. Hả? Sau khi tiểu nhân kiểm tra, phát hiện người chết là vì ngạt thở mà chết. Sau đó bị người ta dùng vũ khí sắc bén hủy dung. Hung thủ đúng là quá tàn nhẫn. Chẳng những muốn giết người, còn muốn quỷ hoại, dung mạo người chết. Rốt cuộc là có thù hận sâu nặng gì mà khiến hung thủ phải ra tay tàn ác như vậy chứ? Người chết tuổi tác không lớn, còn là một nữ tử, không có khả năng kết thù với ai. Sở dĩ hung thủ làm như vậy, có lẽ là không muốn để ai biết thân phận của người chết. Công tôn tiên sinh, hung thủ ngang nhiên làm càng như vậy, hình như là cố ý thách thức chúng ta. Nếu như không thể tìm ra manh mối, bắt hung thủ chịu tội theo luật, vậy chẳng phải là không còn đạo trời sao? Cậu yên tâm, tuy người chết bị ném xác vào trong giếng khô ngoại thành, lại dùng cỏ khô đất đá chôn vùi, nhưng vẫn có người phát hiện ra. Điều này chứng tỏ ông trời có mắt. Chúng ta nhất định có thể tìm ra tội chứng mà hung thủ để lại, truy bắt hắn về quy án để an ủi vong linh người đã mất này. Ý, đây là Tỏa hầu công. Tỏa hầu công. Công tôn tiên sinh nhìn đây. Người luyện tỏa hầu công này, ngón cái và ngón trỏ đặc biệt rất khỏe, có thể dùng hai ngón này siết chặt cổ họng nạn nhân, khiến họ tử vong. Nhìn vào cổ họng nạn nhân này có dấu tay và vết bầm rất rõ ràng, không giống dấu siết bình thường. Rõ ràng đã chứng minh nạn nhân đã chết vì tỏa hầu công. Đây là ngũ thạch tán. Ngũ thạch tán? Không sai. Đây là một loại thuốc tê, dùng nhiều sẽ nghiện. Lẽ nào người chết có thói quen sử dụng ngũ thạch tán? Thói quen dùng ngũ thạch tán? Công tôn tiên sinh, ta nghĩ ra một người có thể liên quan tới vụ án này. Ai? Phương Đại Hữu. Hai người nói Phương Đại Hữu đó có thói quen dùng ngũ thạch tán à? Đúng vậy đại nhân. Thuộc hạ từng tới chỗ của Phương Đại Hữu, tận mắt nhìn thấy Phương Đại Hữu có cầm hộp thuốc đựng ngũ thạch tán. Học trò cũng từng nghe thấy
hắn đang ở trong phòng lớn tiếng gào thét. Khi đó chắc chắn vì hắn đã dùng ngũ thạch tán mới như vậy. Cho dù là vậy, cũng chỉ có thể chứng minh là Phương Đại Hữu có thói quen dùng ngũ thạch tán, nhưng không thể suy đoán thi thể nữ đó là Phương Đại Hữu giết hại. Triển Hữu vậy, ngươi còn nói là hung thủ đó còn là người biết dùng tỏa hầu công. Đúng vậy đại nhân. Thuộc hạ cũng từng thăm dò Phương Đại Hữu, nhưng mà chưa thể thử được hắn có biết tỏa hầu công hay không. Vì người nữ đó lúc còn sống có bị làm nhục không? Đại nhân, Ngọ Tác đã tra rõ, không hề bị làm nhục. Chỉ có điều, phần đầu và phần tay của nạn nhân có nhiều chỗ bầm tím. Hơn nữa, quần áo bị người ta xé rách, chứng tỏ lúc sống xảy ra giằng co kịch liệt với hung thủ. Đại nhân, hung thủ thật sự giết Lý Quyển Du, cũng biết võ công. Hai vụ án này có khi nào liên quan đến nhau không? Công tôn tiên sinh, Lý Quyển Nhu đó chết là vì nguyên nhân gì? Đại nhân, Lý Quyển Nhu tuy là xào óc tiếp đất, mất máu rất nhiều, nhưng nguyên nhân chết thực sự là tắc thở mà chết. Cái gì? Cô ấy cũng tắc thở mà chết? Lẽ nào Lý cô nương đó cũng chết vì tỏa hầu công? Và lồng tiếng tại phim TV. Khai quan kiểm tra sẽ rõ thực hư. Chỉ có điều thượng thư đại nhân sẽ không đồng ý. Để tra rõ chân tướng, xem ra bổn phủ đành phải đích thân đi một chuyến. Triển Hữu vậy, Có thuộc hạ. ngươi mau đi tra rõ trên giang hồ có những ai biết dùng tỏa hầu công, đồng thời tra rõ lúc có án mạng họ đang ở nơi nào. Dạ đại nhân. Lý phủ. Bao chuẩn từng nói sẽ tới vấn an thượng thư đại nhân, nhưng không ngờ là lại tới đây trong tình cảnh này. Mong thượng thư đại nhân, phu nhân lượng thứ, xin nén đau thương. Đa tạ Bao đại nhân. Không cần nói nhiều lời vô ích nữa. Tốt hơn là mau chóng bắt hung thủ giết hại con gái ta chịu tội theo luật đi, để an ủi con gái ta ở trên trời. Bổn phủ tới đây ngày hôm nay cũng vì chuyện này, để tra rõ chân tướng sự việc. Bổn phủ có một yêu cầu thái quá. Bao đại nhân, có gì cứ nói thẳng đừng ngại. Được. Bổn phủ muốn mở quan tài kiểm tra, xác định nguyên nhân tiểu thư bị chết. Cái gì? Mở quan tài ra kiểm tra? Ta không cho. Ta không đồng ý. Bao Hắc Tử, Bao Chững, ta vốn tưởng ông là thanh thiên đại lão gia công chính liên minh gì thật, nhưng không ngờ là ông hữu danh vô thực, là tham quan vô dụng. Hung thủ giết hại con gái ta rõ ràng đã bắt được từ lâu, vậy mà ông lại không chịu định tội của hắn, còn nhiều lần làm khó muốn xử lại. Bây giờ còn muốn mở quan tài kiểm tra. Con gái ta chết vẫn chưa đủ thảm hay sao? Các người còn muốn sỉ nhục nó nữa. Nhu Nhi, con gái xấu khổ của ta, rốt cuộc kiếp trước con gây ra tội nghiệp gì mà rơi vào thảm cảnh này chứ? Lão già, tốt xấu gì ông cũng nói đi chứ. Lẽ nào ông để mặc cho người ta tới chà đạp như vậy sao, lão già? Vậy á? Dù gì Bao đại nhân, ông làm như vậy quả thật là rất quá đáng. Tuy là lão phu cáo lão về quê, cũng hy vọng ông niệm tình đồng liêu của chúng ta khi xưa. Lão phu chỉ có đứa con gái này, sao có thể nhìn thấy nó chết rồi mà còn bị sỉ nhục như vậy chứ? Thượng thư đại nhân, đại nhân nhà ta tuyệt đối không phải tham ô quan lại như phu nhân nói, càng không phải cố ý làm khó. Ngược lại là muốn tìm ra mấu chốt phá án, chỉ muốn không bắt lầm bỏ sót, không để hung thủ thật sự tự do bên ngoài. sự thật đã bày ra trước mắt rồi, tội chứng rành rành. Lẽ nào chúng tôi vu oan cho Trác Tu Văn đó sao? Phu nhân, hung thủ giết hại tiểu thư
là một người luyện võ. Trác Tu Văn sức trói gà không chặt, sao có thể giết hại tiểu thư được? Chưa kể quan ngân đó từ đâu ra, chắc là phu nhân biết rõ, càng không phải là Trác Tu Văn trộm ra ngoài. Phu nhân sao có thể vì thành kiến cá nhân mà đoán Trác Tu Văn chính là hung thủ giết người chứ? Không phải hắn thì còn ai nữa. Nhu Nhi nhà ta chưa từng gây thù với ai. Chưa kể phủ ta cửa đóng then cài. Nếu như không phải Trác Tu Văn thì hung thủ còn có ai khác đây? Đây cũng chính là điều mà bổn phủ muốn biết rõ. Vì vậy mong là phu nhân hiểu cho phép bổn phủ mở quan tài kiểm tra. Không được. Muốn ta đồng ý trừ khi ta chết. Nếu không thì các ngươi đừng ai hòng mở quan tài con gái ta, kiểm tra xác con gái ta. Nhu Nhi, Nhu Nhi, đứa con gái số khổ của ta. Bao đại nhân, xin hãy về cho. Lý đại nhân. Lý Nghĩa, tiễn khách. Dạ. Dạ mời. Mời. Nhu Nhi. Công tôn tiên sinh, ông có chú ý tới ở Lý gia Yên Hồng cô nương không hề xuất hiện? Đúng vậy. Học trò có hỏi Lý quản gia, Yên Hồng cô nương đã bị đưa tới chỗ Phương đại hữu, mà Phương đại hữu cũng đã thành nghĩa tử của thượng thư đại nhân. Ồ. Khởi bẩm đại nhân, Chu đại nhân cầu kiến. Mời vào. Dạ, mời Chu đại nhân. Khởi bẩm Bao đại nhân, hạ quan phái người tìm kiếm thiếu nữ mất tích trong châu, nhưng mà cho tới lúc này vẫn không tìm ra. Mong là Chu đại nhân tiếp tục tra xét. Hạ quan tuân lệnh. Phải rồi Chu đại nhân. Sức khỏe của Phương công tử đỡ chút nào chưa? Đã đỡ hơn rồi, nhưng vẫn cần tịnh dưỡng thêm. Đa tạ công tôn tiên sinh quan tâm. Chu đại nhân, không phải là Phương công tử mắc chứng bệnh gì à? Chỉ là bệnh đau dạ dày. Mỗi lần phát bệnh sẽ đau đớn khó chịu, nên mới khiến nó lớn tiếng kêu gào. Lần trước đã dọa Bao công tử, mong Bao đại nhân lượng thứ. Quá lời rồi. Nghe nói có một loại thuốc tê tên Ngũ Thạch Tán có thể giảm đau, dùng hiệu quả ngay. Không biết Phương công tử đã dùng chưa? Ngũ Thạch Tán tuy giảm đau ngay, nhưng sau khi dùng sẽ khiến cho thần trí mơ hồ, thậm chí gây nghiện. Bổn quan không để Tiểu Điệt sử dụng nó đâu. Vậy sao? Phải rồi Chu đại nhân, vụ án Lý Quyện Nhu dự tính khi nào thăng đường xử lại? Là ngày mai. Hạ quan đang muốn mời Bao đại nhân ngày mai tới nghe án. Về đi. Lần này bổn phủ vẫn mời công tôn tiên sinh tới nghe tra án. Chu đại nhân, lần này phải thận trọng tra rõ tất cả nhân chứng vật chứng, không bắt làm bỏ sót, nếu không bổn phủ quyết không tha thứ. Dạ. Bao đại nhân nói vậy thật sao? Vậy bây giờ con phải làm sao? Lần này có công tôn ở bên cạnh nghe án, ta thấy muốn định tội Trác Tu Văn sẽ không dễ dàng vậy đâu. Nếu đã như vậy, cứ dứt khoát hành động đi. Chết không đối chứng. Còn nói giết Trác Tu Văn sao? Dạ không sai. Cô cụ à, người nghe con nói, canh ba đêm nay. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Đứng lại. Cô tới làm gì? Tri phủ đại nhân biết hai vị đại ca trực đêm vất vả, nên mới kêu ta đặc biệt đem ít rượu thịt tới để khích lệ hai vị. Đa tạ. Đây, ăn đi cho nóng. Ngon.
Nè, đã tạ. Uống đi. Uống đi. Rượu đây. Nè, Trác công tử, Trác công tử, Yên Hồng. Yên Trác Hồng, công tử. sao cô tới đây? Chẳng phải cô bị phu nhân giam lại sao? Cô không sao chứ? Ta vẫn ổn. Còn Quỳnh có sao không? Mấy hôm nay có ăn uống được không? Có ngủ được không hả? Ta vẫn ổn. Chỉ là nhớ cô. À không, ý ta là ta lo cho cô. Khoan nói nhiều chuyện như vậy. Chúng ta mà trốn rời khỏi đây đi. Cái gì? Rời khỏi đây? Không, Yên Hồng, ngày mai là xử lại rồi. Ta không thể trốn khỏi ngục được. Nếu không, họ sẽ nói ta sợ tội bỏ trốn. Nhưng bây giờ nếu mà Quỳnh không đi thì sẽ rất nguy hiểm. Quỳnh sẽ mất mạng đó. Cái gì? Ta mất mạng à? Yên Hồng, rốt cuộc chuyện này là sao? Bây giờ ta không có thời gian giải thích nhiều đâu. Tóm lại Quỳnh mau theo ta. Nhanh đi, nếu không là không kịp đâu. Không, Yên Hồng, ta không thể đi. Ta không thể để người khác nghĩ ta là hung thủ giết Quyển Nhu được. Quỳnh đã mất mạng rồi thì còn ai quan tâm Quỳnh có phải hung thủ giết người không chứ. Quỳnh còn không đi là không kịp nữa. Mau lên. Quỳnh có biết là Chu đại nhân và Phương công tử họ muốn phóng hỏa thiêu chết Quỳnh không? Cái gì? Tại sao họ phải làm như vậy chứ? Ta cũng không biết. Tóm lại là Quỳnh mau theo ta đi. Nhanh. Không, Yên Hồng, ta không thể đi được. Trác công tử. Quỳnh. Yên Hồng, cô đi đi. Quỳnh. Cô mau tới dịch trạm của Bao đại nhân tìm ra Công Tôn tiên sinh. Nói với họ ta vốn trong sạch. Ta thà là chết trong nhà lao, cũng không muốn phải mang tội danh mà mình không làm. Trác công tử, sao mà Quỳnh phải khổ như vậy chứ? Non xanh còn đó sợ gì không có củi đốt hả? Trác công tử, ta cầu xin Quỳnh đừng cố chấp nữa, mau theo ta đi. Trác công tử. Nguy rồi, Trác công tử, họ phóng hỏa đốt chỗ này thật rồi kìa. Quỳnh mau theo ta đi, nhanh lên. Được, Quỳnh không đi, vậy ta cũng không đi. Muốn chết, chúng ta cùng chết là được rồi. Yên Hồng, cô... Sao cô phải khổ như vậy chứ? Trác công tử, ở trên đời này người thật lòng tốt với ta chỉ có hai người thôi. Một người là tiểu thư nhà ta, người còn lại chính là Quỳnh. Bây giờ tiểu thư nhà ta mất rồi, ta chỉ còn lại Quỳnh thôi. Nếu như cả Quỳnh cũng mất rồi thì ta sống trên đời này còn ý nghĩa gì nữa chứ. Chỉ bằng chúng ta cùng chết cho rồi đi. Yên Hồng à, cô... Trác công tử, Quỳnh chết cũng không hề gì, nhưng mối thù của tiểu thư nhà ta thì ai sẽ trả đây chứ. Quỳnh chết như vậy có đáng không hả? Yên Hồng, cô mau đi đi. Ta không đi, ta không đi. Yên Hồng, mau đi đi. Cô nghe lời tôi, đi mau lên. Nếu không, cô sẽ chết trong đây đó. Muốn đi thì cùng đi. Yên Hồng, đi đi. Cô mau đi đi. Đi ra ngoài đi. Dập lửa đi. Yên Hồng, Yên Hồng, Yên Hồng. Dập lửa đi. Yên Hồng, cô không được chết. Cô không thể chết được Yên Hồng. Tỉnh lại đi. Cô mau tỉnh lại đi. Ta không thể mất cô Yên Hồng mà. Yên Hồng, Yên Hồng, Yên Hồng mà. Yên Hồng, cô tỉnh rồi. Trác công tử, Ta xin lỗi. Vừa rồi ta nhất thời không thể kìm lòng mới...
Không sao đâu. Ta biết là huynh Diện muốn cứu ta nên mới làm vậy thôi. Huynh sao vậy? Tay của huynh... Không sao, là vừa rồi lúc trốn ra bị thương thôi. Sao lại không sao được? Huynh nhìn đi, nổi bọt nước rồi. Để ta băng bó cho huynh nha. Nè. Xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi huynh. Yên Hồng, đa tạ muội. Không có gì, đều là việc ta nên làm mà. Không, muội đã làm quá nhiều giúp ta, thậm chí là suýt nữa mất bạn. Yên Hồng sinh ra đã là phận hèn mọn, không đáng tiền gì. Chết rồi thì cũng thôi đi. Không như tiểu thư, chết rồi còn có người thương, có người yêu. Còn có Trác công tử huynh yêu thương tỷ ấy sâu đậm. Nhưng mà ta, dù ta có còn sống cũng không có ai thương xót. Ai kêu ta chỉ là một nha hoàn ngu ngơ ngốc nghếch chứ. Không, không phải đâu. Từ nay về sau, muội cũng có người thương, cũng có người thương xót. Không được. Sao vậy? Chúng ta không thể ở lại đây nữa. Nếu mà chu đại nhân biết chúng ta trốn ra, chắc chắn sẽ phái người đi bắt chúng ta về. Vậy bây giờ chúng ta mau trở về dịch trạm tìm Bao đại nhân đi. Không được. Huynh đã nghĩ tới chuyện này thì chu đại nhân kia chắc chắn cũng sẽ nghĩ ra được. Muội nói là... Chắc chắn bây giờ hắn ta phái người canh chừng ở gần dịch trạm để dễ dàng bắt chúng ta về. Vì bây giờ chúng ta cả dịch trạm cũng không thể về sao? Không phải, chắc chắn là phải trở về đó rồi. Nhưng mà chúng ta không thể cứ trở về như vậy. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Có rồi, một có cách rồi. Là cách gì? Cái gì? Tôi qua Trác Tu Văn sợ tội vượt ngục trốn rồi. Đều do hạ quan quản thúc không nghiêm, mới để đồng bọn của Trác Tu Văn phóng hỏa đốt đại lao, cứu Trác Tu Văn ra. Đồng bọn đó là ai, có manh mối không? Chính là tỳ nữ bên cạnh tiểu thư Lý gia, Yên Hồng. Yên Hồng? Đúng vậy. Thiết nghĩ Yên Hồng và Trác Tu Văn có tư tình từ lâu, đồng thời là hung thủ cùng mưu hại Lý Quyển Nhu. Bây giờ Yên Hồng biết rõ không thể trốn được luật pháp trừng trị, nên mới phóng hỏa đốt đại lao, cứu Trác Tu Văn ra. Bao đại nhân, vậy có thể thấy hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu tiểu thư chắc chắn là hai người họ. Hạ quan lập tức hạ lệnh bắt hai người đó ra quy án. Cũng chỉ có bắt được hai người đó về mới có thể tra hỏi ra chân tướng. Chu đại nhân, chuyện này giao cho ông đi làm. Dạ, hạ quan cáo lui. Nếu Trác Tu Văn vô tội, tại sao có thể sợ tội bỏ trốn? Còn Yên Hồng sao lại dẫn cậu ấy vượt ngục? Rõ ràng sắp xử lại trả trong sạch cho cậu ấy lại bỏ trốn lúc này, thật khiến người ta lo lắng. Xem ra chuyện này còn nhiều khúc mắc. Có lẽ hai người họ có lý do buộc phải bỏ trốn. Ý của đại nhân là... Tóm lại, vẫn phải tìm ra hai người họ mới có thể hỏi rõ sự tình. Trương Long, Triệu Hổ. Có. Hai người đi tra rõ tung tích của Trác Tu Văn và Yên Hồng. Nếu như tìm ra lập tức dẫn về, đồng thời đảm bảo an toàn cho hai người họ, có biết chưa? Dạ. Đại nhân, Công Tôn tiên sinh, bên ngoài có hai bà cháu, họ tự nhận là mẹ và cháu trai ông. Nó muốn gặp ông.
Là hai người muốn tìm Công Tôn tiên sinh ta sao? Công Tôn tiên sinh, chúng tôi... Hai người. Công Tôn thúc thúc, bà nội nói đã lâu không gặp được thúc, rất mong nhớ nên mới đặc biệt kêu con dẫn bà tới gặp thúc đó. Đúng đó. Đúng đó mẹ. Đã lâu không gặp rồi. Mẹ, con rất con nhớ trai mẹ. Ngoan. Mẹ, để con xem. Con trai ngoan, mẹ nhớ con. Dạ đúng Mau đó. dẫn mẹ vào trong đi, để mẹ từ từ nhìn ngắm nói chuyện với con. Chúng ta mau vào đi, mau vào trong đi. Mẹ, Đi thôi. Cẩn thận mẹ đó. đi cẩn thận nha. Bên này. Mẹ vẫn còn khỏe mạnh lắm. Ở bên nào vậy? Bên này, bên này, bên này. Tốt quá. Đã lâu không được hít thở không khí trong lành vậy rồi. Mấy hôm nay bị giam trong nhà, cứ như ngồi tù vậy đó. Ngồi tù? Đại ca, huynh đúng là thích nói đùa. Huynh đâu có làm chuyện xấu, ngồi tù gì chứ. Cứ xem như ta nói lung tung đi ha. Ý, đại ca, hôm nay huynh chuẩn bị dẫn chúng tôi đi đâu chơi? Bữa nay hả? Ta sẽ dẫn hai người đi mở mang tầm mắt kỷ viện Nghinh Xuân Cát nổi tiếng nhất ở đây sao hả? Hả? Kỷ viện Kỷ hả? viện? Sao vậy huynh đệ? Vừa nghe thấy kỷ viện là đỏ mặt rồi. Cứ như tiểu cô nương vậy đó. Ai nói ta là tiểu cô nương chứ? Cháu trai của Công Tôn tiên sinh mới là tên ẻo lạ đó. Cháu trai của Công Tôn tiên sinh hả? Đúng vậy, ta thấy hả? Hắn không giống đàn ông chút nào. Không chừng hắn cũng như tiểu thư nhà ta. Tiểu thư hả? Tiểu thư gì vậy? Là như vậy. Tỷ tỷ của thiếu gia nhà chúng tôi á, chẳng phải là tiểu thư hay sao? Đúng. Ông ấy nói là tỷ tỷ của ta đó. Phải. Tỷ đệ. Để còn có tỷ tỷ hả? Thiếu gia, cậu có để ý không vậy? Cháu trai đó của Công Tôn tiên sinh nói chuyện rất nhẹ nhàng ẻo lả, cứ như là một tiểu cô nương. Đúng đó. Còn nữa nha, chân của bà già đó rất to, nói chuyện giọng còn nói ồm, cứ như là một người đàn ông. Trước giờ ta không nghe nói Công Tôn tiên sinh có qua lại với người thân gì. Hai người này ở đâu ra vậy ta? Không biết chừng hai người đó là giả mạo, cố tình cải trang để qua mắt người khác thôi. Giả mạo hả? Cải trang chắc không phải đâu nghe. Sao lại không không lẽ chứ? đó là... Ta thấy đúng là vậy rồi. Không xong rồi. Cải trang hả? Đâu có dễ dàng vậy. Nếu nói bà già đó là cải trang thật, ta vừa nhìn là nhận ra liền. Ông... Thôi dẹp đi. Lúc đầu ta nữ cải trang thành nam, chẳng phải ông cũng không nhận ra sao? Nè. Đi đâu mất rồi? Dân nữ Yên Hồng. Học trò Trác Tu Văn. Khấu kiến Bao đại nhân. Xin Bao đại nhân giải quan giúp chúng tôi. Trác Tu Văn, Yên Hồng, hai người tìm đủ cách vượt ngục, sợ tội bỏ trốn, còn dám tới đây kêu quan à? Chúng tôi không phải sợ tội bỏ trốn, mà là buộc phải bỏ trốn. Ồ, có chuyện này à? Cô nói rõ ràng ra xem, không được có nửa lời dối trá. Dạ. Dân nữ không dám lừa dối Bao đại nhân. Dân nữ ở Vương gia đã nghe lén được là Vương công tử và Chu đại nhân bọn họ muốn phóng hỏa thiêu chết Trác công tử. Dân nữ không còn cách nào khác, mới to gan xông vào đại lao, muốn đưa Trác công tử đi trốn. Đại nhân, lúc đó trong lao khói đen mù mịt, lửa lớn lan nhanh. Đi cũng chết, không đi cũng chết. Học trò vì muốn giữ lại mạng, nói rõ quan tình với Bao đại nhân, nên buộc phải trốn ra ngoài. Chuyện các ngươi nói đều là sự thật. Học trò nguyện dùng danh tiếng tiên phụ ra thề. Lời học trò nói quyết không nửa lời dối trá. Dân nữ nguyện dùng tính mạng ra thề. Chuyện dân nữ nói hoàn toàn là sự thật. Các ngươi có dám gặp mặt đối chất với Chu Côn không? Học trò đang muốn gặp hắn đối chất rõ. Hỏi hắn tại sao bức hai học trò. Dạ đúng. Dân nữ cũng muốn hỏi rõ ràng bọn họ, muốn bọn họ trả trống sạch cho dân nữ. Được, tạm thời hai người các ngươi lui xuống. Sáng sớm ngày mai, bổn phủ sẽ truyền Chu Côn tới đây để các ngươi gặp mặt đối chất. Nếu như mọi việc mà Chu Côn làm đúng như lời hai người nói, bổn phủ quyết không tha thứ. Đa tạ Bao đại nhân. Hai người về phòng nghỉ ngơi trước đi. Đa tạ Công Tôn tiên sinh. Đại nhân, theo học trò suy đoán, Chu đại nhân và Phương đại hữu đó sở dĩ muốn ép Trác Tu Văn vào chỗ chết. Rất có thể là bởi vì Phương đại hữu kia mới là hung thủ thực sự giết hại Lý Quyển Nhu. Rất có khả năng này. Nhưng mà trả án cần phải có bằng chứng xác thực. Hiện tại chúng ta chỉ có thể chứng minh hung thủ biết dùng tỏa hầu công
Nhưng mà không thể chứng minh đó là Phương Đại Hữu. Chỉ có thể đợi Triển Hộ Vệ điều tra trở về mới có thể định luận. Đại nhân, Triển Hộ Vệ vất vả rồi, có thu hoạch không? khởi bẩm đại nhân, thuộc hạ sau nhiều ngày tra hỏi, hiện tại trên giang hồ chỉ còn lại 3 người biết dùng tỏa hầu công. Nhưng mà lúc Lý Quyển Nhu bị giết hại, 3 người này đều có nhân chứng có thể chứng minh họ không ở trong phủ Tầm Châu. Vì vậy hung thủ có lẽ không phải 3 người này. Họ có truyền nhân không? Chuyện này thuộc hạ cũng hỏi rồi. Muốn luyện tỏa hầu công buộc phải trải qua thử thách nghiêm ngặt mới có thể bái sư học nghệ, cho nên truyền nhân không nhiều, trong đó cũng không có Phương Đại Hữu. Đừng nói như vậy, manh mối này chẳng phải là gián đoạn sao? Cứu ta! Yên Hồng, Cứu ta với! Bảo vệ đại nhân. Dạ. Cứu với! Cứu với! Yên Hồng, chạy đi. Yên Hồng, Trang Tu Văn, ngươi chết chắc rồi. dừng tay. Tỏa hầu công, ngươi chính là hung thủ giết Lý Quyển Nhu. Hôm nay ta phải bắt ngươi quy án. Yên Hồng, Yên Hồng, Yên Hồng, mùi sao vậy? Yên Hồng. Đúng là đáng chết. Không ngờ nửa đường có kẻ ngán chân con, hại con bị thất bại rồi. Đại hữu, bây giờ tình thế ngày càng bất lợi cho chúng ta. Ta lo là Bao đại nhân đã nghi ngờ chúng ta, còn phải đề phòng một chút mới được. Con biết rồi. Con mau đi thay đồ, nghỉ ngơi sớm đi. Dạ. Đại nhân, quản gia của Lý Phủ muốn gặp thiếu gia. Kêu hắn vào đi. Dạ. Đại nhân, Lý Nghĩa tới rồi. Người lùi xuống đi. Dạ. đại nhân, tiểu nhân Lý Nghĩa bái kiến đại nhân. Lý Nghĩa, người đúng là to gan. Tiểu nhân có to gan hơn, cũng không có gan giết người đâu. Lẽ nào ngươi không sợ ta sai người tống ngươi vào ngục sao? Sợ chứ. Nhưng tiểu nhân sợ nghèo hơn. Cùng lắm thì một mạng đổi một mạng thôi. Nhưng mà mạng của Phương thiếu gia không thấp hèn như mạng của tiểu nhân đâu. Nói, ngươi muốn bao nhiêu? Sòng bài phú quý đó, tiểu nhân đang mắc nợ 1 vạn lượng bạc, cộng thêm thiếu gia đã hứa cho tiểu nhân 2 vạn lượng, tổng cộng là 3 vạn lượng. Thấy tiền giao hàng. Từ đó chúng ta không liên quan nhau, dù có gặp lại nhau cũng không quen biết. Đại nhân thấy sao hả? Thôi được. Giờ thân hôm nay gặp ở dòng ngũ dặm ngoài thành, chúng ta một tay giao tiền, một tay giao hàng. Chu đại nhân đúng là người nhanh nhẹn dứt khoát. Tới lúc đó mong đại nhân đừng dẫn quá nhiều người tới, nếu không tiểu nhân sợ quá không dám xuất hiện. Vậy hậu quả xin đại nhân gánh chịu lấy. Tiểu nhân cáo lui. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Chu đại nhân. Quả nhiên Chu đại nhân giữ chữ tín, nói là giữ lời. Một mình tới chỗ này, có điều suy cho cùng chuyện như vậy càng ít người biết càng tốt. Không cần nhiều lời. Đồ ở đâu? Túi thơm và ngũ thạch tán và bạc của tiểu nhân đâu? Hào phóng quá. Chu đại nhân, mau kiểm tra thử hàng có đúng không? Được rồi, vậy thì chuyện này coi như xong. Sau này chúng ta mãi mãi không gặp lại nữa. Đúng vậy, mãi mãi không gặp nữa. Người to gan lắm. Cả ta cũng dám tốn tiền sao? Muốn phát tài
Đợi kiếp sau đi. Đại nhân, bây giờ Trác Tu Văn và Yên Hồng đã nói rõ ràng đầu đuôi sự việc. Có phải nên mời Chu đại nhân tới đây đối chất không? Tạm thời vẫn chưa tới lúc. Nếu như nói tên thích khách tối qua đúng là Phương Đại Hữu thật, vậy thì chuyện Yên Hồng và Trác Tu Văn ở dịch trạm e là Chu đại nhân đã biết rõ, hơn nữa đã có phòng bị trước. Hiện tại chúng ta chưa có đầy đủ chứng cứ, chỉ dựa vào lời khai của hai người họ khó lòng kết tội hắn. Chi bằng tạm thời không có hành động gì, tránh để đánh rắn động cỏ. Khởi bẩm đại nhân, thượng thư đại nhân và phu nhân tới. Mời vào. Dạ. Sao họ tới đây? Mời thượng thư đại nhân. Thượng thư đại nhân, phu nhân. Xin hỏi hai vị hôm nay tới đây không biết có việc gì chỉ giáo? Bao đại nhân, lão phu thật không thể ngờ hoàn thành liêm công chính liêm minh như ông lại có thể làm chuyện như vậy. Sao Lý đại nhân lại nói vậy? Được rồi, bớt vòng vo với chúng tôi đi. Ông tra án bất công thì thôi, không ngờ còn dám che giấu tội phạm, bao thanh thiên gì chứ, tất khinh. To ghê. Lý đại nhân, phu nhân, bao chuẩn che giấu phạm nhân gì chứ? Lẽ nào ông dám nói Trác Tu Văn và Yên Hồng đó bây giờ không có trong dịch trạm này? Tại sao Lý đại nhân lại biết chuyện này? Là do Chu đại bổn phu nhân có tài mắt khắp nơi, ông không cần quan tâm từ đâu ta biết được. Ta chỉ muốn hỏi ông một câu thôi, rốt cuộc ông có che giấu phạm nhân không? Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương đó quả thực hiện tại đang ở dịch trạm, nhưng mà họ tới là để báo án, tuyệt đối không phải như phu nhân nói bao chuẩn che giấu ở đây. Vậy thì có khác gì đâu. Đương nhiên có khác. Phu nhân, đại nhân nhà ta đã hỏi rõ Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương, đang chuẩn bị tìm cơ hội đưa họ đi gặp Chu đại nhân. Sao có thể nói là che giấu phạm nhân được? Được, nếu đã như vậy, xin mời bao đại nhân giao hai người đó ra để Chu đại nhân tra hỏi. Tất nhiên phải hỏi rồi, có điều sẽ không cho Chu đại nhân tra hỏi. Tại sao chứ? Trước đó hắn tùy tiện định án, sau đó phạm nhân bỏ trốn. Phu nhân cho rằng bổn phủ còn để hắn xét xử vụ này à? Vậy bổn phủ lập tức thăng đường, đích thân xử án. Quan quá, bao đại nhân, quan uổng quá. Mã Hằng, cầm xuống dưới. Dạ. Trác Tu Văn, cậu liên tục phủ nhận cậu không phải hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Có điều là thật hay giả phải lên công đường luận chứng. Bây giờ cậu dùng tay không chặt gãy thanh gỗ trước mặt. Nếu như chột dạ, thanh gỗ quyết không thể gãy. Vậy chứng minh là người dối trá, chắc chắn là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Nhưng mà vậy... Công tôn tiên sinh, Trác công tử chỉ là một thư sinh, đâu phải là người đúng củi. Sao có thể tay không chém gãy thanh gỗ này chứ? Ông như vậy không phải là làm khó người ta sao? được lắm Yên Hồng. Bây giờ người ăn cháo đá bát quay lại cắn người nhà đúng không? Đợi rời công được xem ta xử lý người ra sao. Trác Tu Văn, người chém hay không chém? Nếu như không chém, chứng tỏ là bản thân ngươi có tật giật mình. Không, bao đại nhân, học trò thật sự bị oan. Vì chứng minh học trò trong sạch, học trò dốc sức là được. Nhưng...
Trác công tử, Tay của Huynh ta. sao rồi? Trác Tay công của tử, ta. Huynh sao rồi? Tay ta đau quá à. Đau quá. Trác Tu Văn, thanh gỗ không gãy. Điều này chứng tỏ ngươi chính là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bao đại nhân, học trò không có. Học trò không có. Hoàng quá. Bao đại nhân à. Không, Bao đại nhân, Trác công tử quả thật bị oan mà. Nếu như phải chặt thanh gỗ gì đó, vậy dân nữ chặt thay huynh ấy, dân nữ có thể chứng minh huynh ấy bị oan. Huynh ấy bị oan thật mà, Bao đại nhân. Yên Hồng. Làm càng. Ở trên công đường, sao cho phép ngươi tùy ý làm càng chứ? Trác Tu Văn, bổn phủ cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nếu như ngươi vẫn không thể chặt gãy thanh gỗ này, bổn phủ quyết trảm không tha. Bao đại nhân, học trò sẽ thử làm một lần nữa. Hả? Gãy rồi, gãy rồi. Sao rồi Trác công Gãy tử? rồi. Sao rồi? Gãy tay ta rồi. Gãy rồi. Đau quá. Trác công tử. Đau quá. Trác công tử. Đau quá. Sao hả Bao đại nhân? Thanh gỗ mỏng như vậy, Trác Tu Văn cũng không chặt gãy được. Như vậy chắc ông có thể định tội Trác Tu Văn rồi chứ. Không, Trác Tu Văn không phải hung thủ. Ông mới nói gì? Lúc nãy rõ ràng công tôn tiên sinh nói là Lý phu nhân không cần nóng vội. Bổn phủ có thể lập tức chứng minh. Công tôn tiên sinh, Dạ. Lý phu nhân, bà có nhận ra gỗ khắc này không? Bao đại nhân, ta đâu phải thợ mộc, sao có thể nhận ra gỗ khắc này chứ? Mời Lý phu nhân nhìn thật kỹ. Lớp xi mạ của gỗ khắc này và lớp xi mạ trên gỗ khắc trong phòng Lý Quyển Nhu tiểu thơ có phải là như nhau? Đúng là nực cười. Ta đâu phải người nghiên cứu gỗ khắc, sao ta biết được gỗ khắc này lớp xi mạ có giống hay không? Nếu như phu nhân không thể phân biệt, có thể so sánh với đồ dùng trong khuê phòng của tiểu thư xem thử. Vậy Không cần đối chiếu nữa. Lão phu nhận ra lớp xi mạ gỗ này giống y hệt với cả trong phòng tiểu nữ. Nhưng không biết Bao đại nhân hỏi chuyện này để làm gì. Lý đại nhân, gỗ khắc này là do Công tôn tiên sinh lần trước cùng chu đại nhân đi tới hiện trường vụ án mà nhặt được. Nếu như lớp xi mạ như nhau, đủ để chứng minh gỗ khắc này chính là mảnh vỡ ghế đẩu trong phòng đó. vậy thì đã sao chứ? Lý Quyển Nhu cô nương là cô gái yếu đuối, tất nhiên không thể nào ném ghế đẩu vỡ thành mảnh vụn được. Vì vậy, kẻ duy nhất có thể ném vỡ ghế đẩu này chỉ có hung thủ. Vừa rồi, bổn phủ đã dò thám Trác Tu Văn, chứng tỏ hắn là kẻ sức trói gà không chặt. Và như vậy thì làm sao hắn có thể là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu cô nương được? Dưới đường nghe phán, vụ án mạng Trác Tu Văn giết hại Lý Quyển Nhu đã tra rõ Trác Tu Văn không phải là hung thủ, nên lệnh thả ngay tại chỗ. Phải đường. Gương sáng treo cao. Lý đại nhân, vừa rồi bổn phủ ở trên công đường đã thả Trác Tu Văn ra. Không biết Lý đại nhân còn có gì muốn nói? Bao đại nhân, nếu đã như vậy, hung thủ thật sự đang ở nơi nào? Hung thủ thật sự thì phải phiền chu đại nhân đây tiếp tục điều tra. Đây là chức trách của Hạ quan. Hạ quan nhất định mau chóng tìm ra hung thủ. Không, Bao đại nhân, nếu như ông đã thả Trác Tu Văn ra thì nên bắt hung thủ thật sự cho ta. Con gái ta sắp phải an táng rồi. Ta hạn cho ông 3 ngày phải tìm ra hung thủ.
Để con gái ta yên lòng ra đi, chứ đừng nhắm mắt. Chỉ có 3 ngày. Phu nhân, bà như vậy không phải cố tình làm khó sao? Ta làm khó các ngươi hả? Không ngờ các ngươi còn nói ta cố tình làm khó. Người chết là con gái duy nhất của ta. Con gái ta vô duyên vô cớ bị giết hại như vậy. Kẻ làm quan như các người tới bây giờ vẫn không thể tra rõ cho ta. Các người có thể hiểu cho tâm trạng của người làm mẹ này không? Các người không thấy có lỗi với con gái khổ mệnh của ta sao? Nếu như trong 3 ngày ông vẫn không bắt được hung thủ, thì ông còn xứng là bao thanh thiên gì nữa. Được, bổn phủ hứa với phu nhân, trong vòng 3 ngày sẽ bắt hung thủ về chịu tội. Đại nhân, hiện tại manh mối chưa rõ. Trong vòng 3 ngày làm sao có thể khiến hung thủ nhận tội chịu phạt đi? Chỉ có thể làm hết sức thôi. Bổn phủ có thể hiểu tâm trạng của Lý phu nhân. Thân là quan phụ mẫu, điều không muốn nhìn thấy nhất chính là xảy ra án mạng. Nhưng mà một khi đã xảy ra thì nhất định phải bắt được hung thủ, để người chết được nhắm mắt. Phải khiến những kẻ có ác niệm phải biết e sợ. Đại nhân nói rất phải. Học trò cho là kẻ giết hại Lý Quyển Nhu và thi thể nữ vô danh đó vẫn là Phương Đại Hữu là kẻ đáng nghi nhất. Nhưng mà Phương Đại Hữu gian trá xảo quyệt, từ lâu đã nhận Lý Thượng Thư là nghĩa phụ, lại có Chu đại nhân che chở. Nếu như không có tội chứng, chỉ e chẳng những Phương Đại Hữu không cúi đầu nhận tội, cũng sẽ khiến cho Lý phu nhân bất mãn. Không sai. Vì vậy chúng ta phải khiến Lý đại nhân biết được Phương Đại Hữu mới là hung thủ thật sự. Mà cách làm duy nhất chỉ có mở quan tài của Lý Quyển Nhu ra kiểm tra. Không. Ê nè, Phương đại ca tuyệt đối không phải là hung thủ. Bảo Hoàng, con nói cái gì? Con... Trời ơi, vừa rồi không nên nói cô vẫn nói. Bây giờ lão gia hỏi cô lại không nói. Kỳ á. Tam thúc, Phương đại ca, huynh ấy là một người bụng dạ lương thiện. Huynh ấy tuyệt đối không phải là hung thủ giết người. Chẳng những huynh ấy thường xuyên làm việc thiện, còn sẵn lòng giúp đỡ người khác. Huynh ấy hào phóng cho mượn tiền. Cho ai mượn tiền? Cho mượn tiền. Con nhớ ra rồi. Là ở trong sòng bài Phú Quý. Là ở bên ngoài sòng bài Phú Quý, cho quản gia thượng thư Lý gia mượn tiền. Tiểu thư à, cô nói có thật không? Là thật. Cái này đâu có gì lạ đâu. Cả ta cũng mượn, cũng thấy luôn. Đúng đó. Hơn nữa, trước nay không thấy Lý quản gia trả tiền. Quản gia của Lý phủ mất tích rồi. Đại nhân, Lý quản gia mất tích vào lúc này e là có hơi kỳ lạ. Lý phủ canh phòng nghiêm ngặt, cũng như việc Trác Tu Văn đi vào Lý phủ là do Yên Hồng mở cửa giúp. Hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu cũng chắc chắn là có nội ứng. Ý của công tôn tiên sinh là Lý quản gia đó chính là nội ứng của Phương Đại Hữu. Không sai. Học trò đã tìm Yên Hồng kiểm chứng. Lý quản gia nghiện bài bạc, trước đây đã thường xuyên tìm người làm khác mượn tiền. Hơn nữa Lý Quyển Nhu bị hại không bao lâu, Lý quản gia lại có chỗ mượn tiền khác. Mà bao tiểu thư cũng đã từng ở sòng bài gặp được Lý quản gia mượn tiền của Phương Đại Hữu. Có thể thấy giữa hai người đó có quan hệ không đơn giản. Lý quản gia mất tích nhiều ngày, e là đã gặp bất trắc. Đại nhân, cho dù hắn đã chết cũng phải tìm ra thi thể, không chừng sẽ có manh mối. Dương Triệu Mã Hán, Có. hai người mau phái người chia ra đi các nơi tìm kiếm tung tích của Lý quản gia. Dù sống hay chết cũng phải đưa hắn về dịch trạm. Dạ.
Ai vậy? Ai đang ở đó? Ai đang ở đó vậy? Cha. Hả? Là Nhu Nhi. Cha. Nhu Nhi. Cha. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Nhu Nhi à. Cha. Hả? Mau. Cha mau qua đây đi. Cha qua đây. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Mau qua đây. Qua đây đi cha. Nhu Nhi. Qua đây. Nhu Nhi, con đang ở đâu vậy? Nhu Nhi. Nhu Nhi. Nhu Nhi à. Cha. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Xin thứ lỗi cho con bất hiếu. Sau này không thể vui cười bầu bạn, chia sẻ phiền lo giúp cha rồi. Cha không trách con đâu. Cha không có trách con. Cha, mong sau này cha và mẹ giữ gìn sức khỏe, tuyệt đối đừng lo buồn cho con. Nhu Nhi à, mau nói cho cha biết là ai đã hại con. Cha nhất định sẽ trả thù cho con. Cha, nếu như cha không chịu để Bao đại nhân mở quan tài kiểm sát, không tìm ra chứng cứ, dù con có nói cha biết hung thủ giết hại con là ai, cũng chẳng có ích gì. Vậy Là hắn đã tới rồi. hắn hả? Nguyễn Nhu à. Hắn là ai? Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Hả? Còn muốn chạy sao? Phương Đại Hữu. Cô là của ta. Ta nhất định phải có được cô. Buông ta ra. Cha, cứu con với. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Thả nó ra. Đừng làm hại Nhu Nhi của ta. Đừng có hại nó. Ông cút đi. Phương Đại Hữu. Phương Đại Hữu. Lão già đáng chết. Ta cưới con gái ông, nhận ông làm nghĩa phụ, là muốn mua đoạt tài sản của ông thôi. Ngươi. Bây giờ con gái ông trong tay của ta, ta chỉ đợi ông về Tây Thiên. Ta liều chết với ngươi. Nhu Nhi. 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 Lão gia, Nhu Nhi. tỉnh lại đi. Lão gia, Nhu ông mau Nhi. tỉnh lại đi. Lão gia mau tỉnh đi mà. Lão gia. Lão gia. Lão gia. Cha. Cha. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Nhu Nhi. Lão gia, con không phải tiểu thư, con là Yên Hồng. Hả? Yên Hồng sao? Nè, con dìu ông ngồi dậy nha. Cẩn thận. Cẩn thận nha. Lão gia, vừa rồi có phải ông mơ thấy tiểu thư không? Con thật ngưỡng mộ ông mơ thấy tỷ ấy. Con cũng rất muốn mơ thấy tiểu thư. Dù là chỉ được gặp tỷ ấy trong mơ cũng tốt. Nhưng mà con mãi vẫn không mơ thấy được. Con không thể mơ thấy tỷ ấy. Con rất muốn hỏi tỷ ấy là rốt cuộc ai đã giết hại tỷ ấy. Nếu như con biết, con nhất định bắt hung thủ cúi đầu nhận tội để trả lại công bằng cho tiểu thư. Con phải thay tiểu thư
đánh cho hắn thịt nát xương tan, đầu rơi máu chảy. Nhưng mà con không có cách nào làm vậy, vì con không biết ai mới là hung thủ giết hại tiểu thư. Uyên Hồng, bảo về bào đại nhân, nói lão già đồng ý mở quan tài kiểm sát. Lão gia, Ta không thể để Nhu Nhi chết không nhắm mắt. Hy vọng có thể tìm ra manh mối. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mời. Dạ. Đứng lại. Không được vào trong. Ta cho phép. Lão gia, ông bị bệnh rồi hồ đồ phải không? Sao lại đồng ý để họ tới mở quan tài kiểm sát chứ? Ta không có hồ đồ. Bây giờ ta đang rất tỉnh táo. Không mở quan tài, không tìm ra hung thủ, không kiểm soát thì không thể trả thù cho con gái. Ông... Trời ơi, ông già đáng chết. Rốt cuộc ông đang nói nhảm cái gì vậy? Tóm lại của tôi ở đây, tôi không cho ai vô mở quan tài kiểm tra hết. Bà tránh ra cho ta. Tôi không tránh đâu. Bà... Ai dám kiểm tra xác con tôi liều chết với hắn. Được, bà qua đây cho ta. Ông đây. buông ra. Qua đây. Buông ra. Buông ra. Công tôn tiên sinh mau vào đi. Dạ được. Các người không được vô trong đó. lão gia, Chết với ông. nè. Phu nhân, Ông đánh tôi. Không ngờ ông dám đánh tôi. Ta chẳng những đánh bà, mà ta còn bỏ bà luôn. đừng mà, lão gia, đừng vậy mà. Mấy năm qua ta vẫn luôn nhẫn nhịn bà, nhưng mà bây giờ ta không thể trơ mắt nhìn bà tiếp tục làm càng nữa. Trước là thành khiến già thế đáng chết của bà chia rẽ Nhu Nhi và Tu Văn, bây giờ lại muốn ngăn cản họ mở quan tài kiểm sát, thu thập chứng cứ. Chẳng lẽ bà muốn Nhu Nhi chết không nhắm mắt sao? Bà vốn không xứng làm thượng thư phu nhân, càng không xứng làm mẹ của Nhu Nhi. Bây giờ ta đi giết hưu thư, ta phải bỏ bà. Đừng mà lão gia, ông tuyệt đối đừng bỏ rơi phu nhân. Bây giờ tiểu thư đã mất rồi, phu nhân chỉ có mình lão gia cũng chỉ có mình phu nhân thôi. Hai người không thể rời xa nhau được. Lão gia, Yên Hồng ở đây, quỳ xuống xin ông. Yên Hồng à, cô... Lão gia, con xin ông, cứ xem như con thay tiểu thư xin ông đi. Nếu như tiểu thư còn sống trên đời này, chắc chắn tỷ ấy không muốn hai người vì tỷ ấy mà gây chuyện tới mức này đâu. Thật ra phu nhân làm tất cả mọi chuyện chẳng phải cũng đều vì ông sao? Ông có biết hôm qua lúc ông đột nhiên đổ bệnh, phu nhân đã lo lắng tới mức ăn không ngon ngủ không yên. Người ta nói phu thê lúc trẻ già làm bạn. Ở trên đời này phu nhân sẽ mãi mãi ở bên cạnh ông thôi lão gia ơi. Phu nhân, lão gia, hai người không thể rời xa nhau được. Hai người mau làm quà đi. Lão gia. Phu nhân. Lão gia. Phu nhân. Lão gia. Đại nhân, Công tôn tiên sinh trở về nhanh như vậy vì Lý phu nhân không cho mở quan tài kiểm sát à? không, đã kiểm tra xong rồi. Ồ, Có thể tiến hành thuận lợi như vậy đều nhờ có Yên Hồng cô nương giúp đỡ. kết quả kiểm tra thế nào? Đúng như chúng ta suy đoán, Lý Quyển Nhu chẳng những chết vì tỏa hầu công, hơn nữa trong móng tay của cô ấy còn tìm ra được bột mịn ngũ thạch tán. Nếu nói như vậy có thể chứng thực Phương Đại Hữu đó chính là hung thủ giết Lý Quyển Nhu. Chỉ là... Đại nhân,
Mấy ngày qua, Phương Đại Hữu rất ít ra ngoài, hơn nữa vô cùng đề phòng. Thuộc hạ đã mấy lần muốn dò thám, nhưng hắn vẫn không chịu ra tay. Tên Phương Đại Hữu đó quả nhiên vô cùng gian xảo. Xem ra chúng ta phải giăng bẫy mới được. Công tôn tiên sinh có kế gì à? Đại nhân, học trò đang nghĩ nhờ Triển hộ vệ. Rồi em Sao bữa này bắt ép dữ vậy nè? Không biết ai mới hẹn nó thiệt tình. Bánh bao nóng hổi Mua đây. Anh đa tạ. Cái này đẹp quá. Ê, đại gia, Quỳnh muốn mua thuốc hả? Ngươi chính là Tiểu Lục. Dạ. Tránh ra. Tránh ra. Gì vậy? Tránh ra. Ngựa rồi. Giết người rồi, giết người rồi. Tránh ra. Chết kìa. Nói, ngươi là ai? Tại sao giết Tiểu Lục? Rốt cuộc lại phải người tới. Nói mau. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Kẻ ác lại dám lớn gan làm càn, giữa ban ngày ban mặt giết liền 2 mạng người, đúng là xem thường dương pháp. Đại nhân, chuyện lần này e là chắc chắn có dính líu tới Chu đại nhân và Phương Đại Hữu. Bổn phủ biết rõ hung thủ là ai, nhưng khổ nỗi không chứng cứ, quả thật đau đầu. Bổn phủ hổ thẹn là thay trời tuần tra. Nếu như cả kẻ gian như vậy cũng không trị được, sau này làm sao giải oan giúp ba tánh đây? Nếu đúng là vậy, trên đời này thật sự không còn đạo trời rồi. Đại nhân. Tham kiến đại nhân. Dương Triều Mã Hán có thu hoạch không? Có. Là sống hay chết? Mời đại nhân xem. Tiểu nhân Lý Nghĩa khấu kiến bao đại nhân. Mời Lý quản gia đứng lên. Tiểu nhân không dám. Tiểu nhân tới đây để đầu thú. Ồ, chuyện này e là có liên quan tới vết thương trên người Lý quản gia rồi. Bao đại nhân mình dám. Quả thật liên quan tới vết thương trên người tiểu nhân. Tiểu nhân xếp chút nữa bị tri phủ đại nhân Chu Côn giết hại. May mà đại nạn không chết, được người khác cứu, mới có thể giữ chút hơi tàn. Đến đây gặp bao đại nhân tự thú. Một là xin bao đại nhân giúp giải oan, hai là cũng muốn gặp đại nhân tố cáo Phương Đại Hữu đó chính là hung thủ giết hại tiểu thư nhà tiểu nhân. Lý quản gia, mau nói rõ chi tiết chân tướng sự thật mà ông biết ra đi. Dạ, tiểu nhân vì nghiện bài bạc quen biết Phương công tử ở sòng bài. Phương công tử với tiểu thư nhà tiểu nhân vừa gặp đã si mê, nhiều lần dò hỏi tiểu nhân. Về sau Trác công tử tới tìm. Chiêu tài tiến bảo. Lý quản gia. Phương công tử. Lý quản gia, bữa nay vận số thế nào hả? Xui xẻo quá. Vậy có muốn kiếm ít bạc vớt vát chút vốn không vậy? Phương công tử có chuyện gì cần dặn dò hả? Ngươi có biết rằng cái tên cóc vẽ Trác Tu Văn đó muốn ăn thịt thiên nga, hẹn tiểu thư nhà ngươi canh tư đêm nay gặp mặt không vậy? Thật sao? Vậy sao được chứ? Ta phải mau chóng về báo cho phu nhân nhà ta. Đừng gấp. Phương Phúc à, nếu mà ngươi chịu giúp thì cái này là của ngươi đó. Cậu hào phóng quá. Phương công tử có gì cần dặn dò? Hóa ra Phương công tử muốn nhờ tiểu nhân mở cửa giúp, để hắn đi tìm tiểu thư trước khi Trác công tử tới. Tiểu nhân nhất thời hồ đồ mê muội đồng ý với hắn. Canh 3 đêm đó, tiểu nhân mở cửa để Phương công tử vào. Sau đó về phòng ngủ, về sau nghe thấy tiếng la lớn, tiểu nhân tưởng là Phương công tử bị người khác phát hiện, liền vội vàng đi ra hậu viện, nhưng mà thấy Phương công tử vẻ mặt hoảng hốt bỏ chạy.
Tiểu nhân cảm thấy không ổn, liền vội vội vàng vàng chạy tới phòng của tiểu thư kiểm tra. Sao trở thành như vậy chứ? Nếu như để người khác phát hiện là ta để cho hắn vào, vậy ta chẳng phải thành đồng phạm sao? Hả? Ngũ thạch tán. Tiểu nhân tiện tay lấy trang sức châu báu của tiểu thư, còn thổi tắt ngọn nến, sau đó vội vàng chạy về phòng mình. Đợi lúc vừa gõ canh tư, tiểu nhân chạy ra hậu viện nhìn trộm, quả nhiên nhìn thấy Yên Hồng mở cửa cho Trác công tử. Cẩn thận củi lửa, trời hanh vật khô, cẩn thận củi lửa. Tiểu nhân đợi thêm một lát, liền thấy Trác công tử đó tay dính đầy máu, vội vàng chạy ra khỏi đó. Lúc hoảng loạn, cậu ta đánh rơi miếng ngọc bội, tiểu nhân liền lượm miếng ngọc bội đó, sau đó đem đặt ở trong phòng của tiểu thư, giá họa cho Trác công tử. Sau đó ngươi liền lấy đó tống tiền Phương đại hữu, nên mới dẫn tới họa sát thân, có phải như vậy không? Dạ đúng vậy. Hay lắm, thì ra chính là ngươi đã mở cửa để Phương đại hữu vào giết chết Nguyễn Nhu, còn vu oan giá họa cho ta. Ngươi làm như vậy không thấy có lỗi với tiểu thư Nguyễn Nhu sao? Trác công tử, đều là lỗi của tiểu nhân tội đáng muôn chết. Trác công tử muốn đánh muốn giết, cứ việc ra tay đi. Ta sẽ không dùng tay mình đánh ngươi. Tội lỗi của ngươi, bao đại nhân tự có phán định. Cho dù tội không đáng chết, ngươi cũng mãi mãi phải chịu lương tâm của ngươi khiển trách. Tiểu thư, đều là lỗi của tiểu nhân. Lý quản gia, vậy túi thơm của Phương đại hữu đâu? Đã bị Chu đại nhân lấy đi rồi. Đại nhân, nếu là như vậy, tuy chúng ta đã có nhân chứng, nhưng mà vẫn còn thiếu vật chứng. Bao đại nhân, Công tôn tiên sinh, lẽ nào không còn cách nào khác giải oan cho Nguyễn Nhu sao? Nguyễn Nhu, muội chết thật oan uổng. Nếu như người ở dương gian không cách nào giải oan giúp muội, vậy thì phải nhờ sức mạnh của muội. Làm ma đi tìm Phương đại hữu tính sổ rồi. Đại nhân, học trò có một kế này, không biết chừng có thể khiến Phương đại hữu đó tự mình cúi đầu nhận tội. Chính là như vậy. Lý quản gia, cuối cùng ông cũng về. Mấy hôm nay ông đi đâu? Ta với lão già rất lo cho ông đó. Phu nhân, ta... Mọi người đều sao vậy? Sao không ai nói gì hết? Phu nhân, Nè, điều tại ta không tốt. Ta đáng chết, ta đáng chết, ta đáng chết, ta đáng quản chết, gia, ta đáng ông đừng chết. có đánh mình nữa. Ông đừng làm vậy mà. Rốt cuộc xảy ra chuyện gì hả? Ta đáng chết, ta đáng chết. Ta có lỗi với lão gia, có lỗi với phu nhân. Điều tại vì ta. Nếu không thì tiểu thư cũng không chết. Ta đáng chết, ta đáng chết, ta đáng chết phu nhân. Ông mới nói cái gì? Ta có lỗi với phu nhân. Ta có lỗi với phu nhân. Ta có lỗi với phu nhân. Có lỗi. Ông đứng lên cho ta, nói rõ ràng đi. Rốt cuộc chuyện này là sao hả? Buổi tối hôm tiểu thư bị giết, là ta vào lúc canh 3 đã mở cửa sau để cho Phương công tử vào nhà. Hả? Phương công tử? Ông nói là đại hữu sao? Đúng vậy. Quả thật ta không ngờ được hắn lại ra tay tàn ác, ra tay giết hại tiểu thư.
Ta đáng chết. Đây không phải sự đáng thật. chết. Đây không phải sự thật. Đây không phải sự thật mà. Phu nhân. Đây là sự thật, phu nhân à. Đây đều là sự thật. Ta không tin. Ta không tin. Nghĩa tử của ta sao lại giết hại con gái ta được? Chắc chắn các người đang bịa đặt. Chắc chắn các người đang bịa đặt mà. Lý phu nhân, Lý quản gia không hề bịa đặt. Bản thân ông ta cũng xếp nữa bị giết người diệt khẩu. Chúng tôi đã nắm được một số manh mối. Manh mối này đều đã chứng tỏ hung thủ giết hại Quyển Nhu tiểu thư chính là Phương Đại Hữu. Phu nhân. Phu nhân. Phu nhân. Tại sao ta vẫn còn sống? Phu nhân. Tại sao người chết không phải là ta vậy? Tại sao người chết không phải là ta? Trời ơi. Phu nhân, bà đừng như vậy mà. Ông trời ơi. Rốt cuộc ta đã làm sai chuyện gì? Sao ông trừng phạt ta như vậy? Ta tốn bao tâm huyết chỉ muốn tìm một nơi nương tựa tốt cho con gái thôi. Không ngờ là nó là bị nữ tỳ tốt trong lòng ta giết hại như vậy. Còn ta lại bị bịt tai che mắt. Ta còn nhận hắn làm nghĩa tử. Ta già quá đến hồ đồ rồi. Ta là bà già hồ đồ. Phu nhân. Ta là bà già hồ đồ hại chết con Phu gái. nhân à. Ta hại chết con gái ta. Phu nhân, đừng nói vậy mà. Là ta hại chết nhiều gì. Phu nhân ơi, bà cũng đã khổ tâm nhiều rồi. Phu nhân. Phu nhân. Lão già, ông chửi ta đi, ông đánh ta đi. Phu nhân à. Ông nói điều đúng. Là ta hại chết con gái rồi. Là ta hại chết con gái chúng ta. Ông đánh ta đi, đánh chết ta đi. Ông đánh chết ta đi. Mà đừng có tự trách mình nữa mà. Phu nhân ơi, bà đừng như vậy mà. Không phải lỗi tại bà đâu. Không phải lỗi tại bà. Lão già. Phu nhân. Thượng thư đại nhân, phu nhân, đừng như vậy, mau đứng lên. Đứng lên đi. Đừng khóc nữa phu nhân. Quan trời trách người cũng không thể thay đổi. Bây giờ chuyện quan trọng nhất là phải mau chóng bắt tên hung thủ giết hại tiểu thư, chịu tội theo luật. Đúng. Công tôn tiên sinh, ông mời bao đại nhân bắt tên súc sinh đó lại, dùng cẩu đầu trảm chém chết hắn, trả lại công bằng cho Nhu Nhi nhà ta. Chắc chắn phải như vậy rồi. Chỉ là muốn làm chuyện này còn phải nhờ Lý phu nhân giúp đỡ. Được, chỉ cần có thể trả thù cho Nhu Nhi thì muốn ta làm gì cũng được hết. Công tôn tiên sinh, ông cứ việc dặn dò là được rồi. Mẹ, thì ra là mẹ đang ở đây. Đúng đó. Ta đang nhớ dáng vẻ Nhu Nhi lúc làm nũng với ta trước đây. Ở đây đâu đâu cũng có bóng dáng của nó. Chiếc ghế mà nó từng ngồi, giường mà nó từng nằm. Mỗi lần nhìn thấy mấy thứ này, ta đều không thể không nhớ tới nó. Mẹ nghĩ thoáng một chút, nên nhớ tới những chuyện vui vẻ thôi. Phim được dịch và lồng Mẹ. tiếng tại Phim TV. Tại sao mẹ lại nhìn con cứ như nhìn thấy kẻ thù vậy? Không có. Mẹ chỉ đang thất thần.
đang thất thần thôi. À phải rồi. Mẹ, hôm nay gọi con tới đây không biết có gì căn dặn. Đại hữu, tối qua ta mơ thấy Nhu Nhi về. Mơ thấy Uyển Nhu? Ừ. Nó nói với ta, nó một mình ở dưới đó, vừa cô độc lại lạnh lẽo, muốn tìm người xuống làm bạn. Vậy mẹ, chắc không phải mẹ muốn con xuống đó với Uyển Nhu chứ? Đương nhiên. Không phải đâu. Nếu xuống dưới đó rồi, không phải con sẽ gặp Diêm Dương sao? Ý của ta là hôm nay là ngày sinh của Nhu Nhi. Ta muốn nhờ con cùng ở lại giữ linh đường cho nó. Giữ linh đường? Vậy... Sao hả? Chút yêu cầu nhỏ nhỏ này của ta, vậy mà con cũng không đồng ý sao? Con... Quá ra trước đây con nói thích Uyển Nhu, nó muốn hiếu thuận với ông bà già này, đều không phải là thật. Vậy thì thôi đi, chúng ta cũng đừng nhận mẹ nuôi con nuôi gì nữa. Đợi sau này chúng tôi 100 tuổi rồi, hai chúng tôi sẽ đem tất cả tài sản cho người nghèo là được. Mẹ, sao mẹ phải nóng giận vậy chứ? Con đâu có nói là không đồng ý đâu. Vậy là con đồng ý sao? Con đồng ý là được rồi. Vậy thì tốt rồi. Phương Phúc à? Dạ. Phương Phúc. Dạ. Về nói với lão gia, tối nay ta không về nhà. Dạ. Còn nữa, tiện thể đem đồ của ta tới đây. Dạ. Đại hữu. Dạ. Mẹ. Đồ đạc trong phòng của Nhu Nhi vẫn còn nguyên. Tối nay con cứ ngủ lại đây đi. Lý Phủ. Đứng lại, đứng lại, đứng lại, đứng lại. Ngươi không cần đi đâu hết. Bao đại nhân có việc tìm ngươi. Mọi người dẫn đi. Đi. Nhìn lên. Đi. Phương Phúc đang làm cái trò gì? Đã trễ rồi không đem thuốc tới cho ta. Kêu ta ngủ lại cái phòng này, sao mà ngủ được chứ? Diêm Dương Điện. Lẽ nào ta đã xuống âm tàu địa phủ sao? Phương đại hữu, ngươi còn muốn trốn đi đâu? Trời! Phương đại hữu, tưởng cửu người gì muốn giết người diệt khẩu, ngươi cũng không thoát được tội nạp mạng của ta. Phương đại hữu, ta chính là tỷ nữ Thu Hương từng bị ngươi giết chết. Nạp mạng cho ta. Không phải ta giết mà, không phải ta giết, ta không có giết người mà. Nạp mạng cho ta. Nạp mạng Nạp đi. mạng cho ta. Ta không có giết người, ta không có mà.
Ta không có giết người. Trả mạng cho ta. Ta không có giết người mà. Ta bị quan mà. Ta không có giết người. Ta bị quan mà. Ta không có giết người. Ta bị quan. Ta bị quan mà. Ta bị quan mà. Ta không có. Diêm Dương có lệnh hôm nay trà xét Lý Quyển Nhu, Nghiêm Thu Hương, Lý Nghĩa. Ba quan hồn này đã bị giết hại. Mau giải phạm nhân Phương Đại Hữu lên đường tra hỏi. Dạ. Diêm Dương à, ta không có giết người. Ta bị vô quan. Ta bị vô quan mà Diêm Dương. Phương Đại Hữu, ngươi cũng dám ở đây lớn tiếng kêu quan. Mọi việc mà ngươi làm ở Dương gian, bổn Dương đã nhìn qua nghĩa kính đài ở âm tào địa phủ, đã thấy rõ ràng rành mạch rồi. Hôm nay ngươi nếu vẫn không chịu thành thực khai ra, bổn Dương lập tức bắt ngươi giáng xuống 18 tầng địa ngục. Ta Phương Đại Hữu, người mau chóng khai ra đi. Nếu như Diêm Dương gia viết một nét vào sổ sinh tử này, hôm nay chính là ngày chết của người. Phương Đại Hữu, người khai hay không khai? Phương Đại Hữu, Phương Đại Hữu, Phương Đại hôm nay Hữu, người không tôi có không khai được nhận đâu. Phương Đại Hữu, Được rồi, ta khai mà. Ta khai mà. Ta khai mà. Ta khai mà. Phương Đại Hữu, ngươi đã giết hại Lý Quyển Nhu như thế nào? Ngươi còn không mau thành thật khai ra. Buổi tối hôm đó, ta có nhờ Lý quản gia mở cửa giùm ta, để ta lẻn vào phòng của Quyển Nhu. Tiểu thư, vậy muội đi đợi cửa ha. Muội mau đi đi. Phải rồi tiểu thư ơi, người ta nói cái gì mà nam nữ thú thân gì Là nam nữ thọ thọ bất thân. Đúng, chính là câu này á. Tỷ đừng để Trác công tử ở trong phòng tỷ lâu quá đó nha. Nhà đầu hư đốn. Muội nói linh tinh gì vậy hả? Mau đi đi, đừng để Trác công tử đợi lâu quá. Dạ. Nhà đầu này, muội lại có chuyện gì nữa hả? Huynh, sao lại là Huynh? Sao Huynh lại tới đây? Không phải cô hẹn ta tới đây sao? Ta hẹn Huynh tới. Huynh đang nói bậy gì vậy? Nói bậy hả? Khuya vậy cô còn chưa ngủ, không phải đang đợi ai sao? À, ta biết rồi. Hóa ra người cô hẹn không phải là ta, là Trác Phim được Tu dịch Văn và hả? lồng tiếng tại Phim TV. Ta thấy cô ngày thường đã vẻ đoan trang nhu mì, nhưng mà cũng đợi nửa đêm hẹn hò với đàn ông. Ta có làm gì, đó là chuyện của ta. Huynh không quản được. Huynh mau ra ngoài cho ta. Ra ngoài hả? Nếu ta đã vào rồi, sao có thể dễ dàng bước ra ngoài chứ? Hả? Huynh muốn làm gì? Cô nói thử xem. Hả? Người đâu? Người đâu? Quyển Nhu à? Quyển Nhu! Quyển Nhu! Quyển Nhu à! Quyển Nhu! Đừng có sợ. Chỉ cần nghe lời của ta, ta sẽ đối xử với cô rất dịu dàng, không có gì phải sợ hết. Tu Văn, cứu muội với. Tu Văn, đừng ma. Đừng ma, đừng ma.
Quỷ Nhu à, Quỷ Nhu, cô là của ta mà. Ta sẽ không để cô gả cho Trác Tu Văn đâu ha. Tu Văn, Tu Văn. Đừng có kêu, đừng có kêu, đừng có kêu. Ta không cho cô kêu tên người đàn ông khác nào ở đây hết. Tu Văn, Đừng có kêu mà. Đừng có kêu, đừng có kêu. Không được kêu, không được kêu. Không được kêu. Ta không cho cô kêu mà. Ta không cho. Ta nói cô biết. Ta nói cô biết nè. Ta nói cô biết. Không được kêu tên ai hết. Con nghe không vậy hả? Không được kêu mà. Không được kêu. Không được kêu. Quỷ Nhu à, Quỷ Nhu. Chết rồi hả? Ta không cố ý đâu. Ta không cố ý đâu mà. Ta không cố ý đâu. Ta không cố ý đâu mà. Ta không cố ý giết cô ta. Ta quả thật không cố ý giết cổ mà. Phương Đại Hữu, sau khi ngươi đã gây ra họa lớn, tại sao không tự thú với quan phủ, ngược lại hết lần này tới lần khác tiếp tục phạm tội? Ta rất là muốn đi tự thú, nhưng mà... Không được, con không thể tự thú, tuyệt đối không thể tự thú. Cửu Cửu à, nhưng mà con... Tuy là con lỡ tay giết người, nhưng mà Lý Uyển Nhu là con gái thượng thư, bọn họ tuyệt đối sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Từ lúc đó hắn muốn con phải bồi táng, còn chỉ có con đường chết mà thôi. Cái gì? Chết à? Không, con không thể chết. Con không muốn chết. Con còn cuộc đời rất dài phải sống mà. Con chơi chưa có đủ. Con không thể chết. Con không thể chết được. Cửu Cửu à, Cửu Cửu à, phải cứu con. Cứu con đi Cửu Cửu à. Con bình tĩnh lại đi. Con không muốn chết đâu. Con không muốn chết đâu Cửu Cửu à. Con bình tĩnh lại. Bình tĩnh lại. Cửu Cửu, bình tĩnh lại. Cửu Cửu à. Con bình tĩnh lại đi. Đại Hữu, xin lỗi con. Xin lỗi, Cửu Cửu không nên đánh con. Xin lỗi Cửu Cửu. Con sợ quá. Con nóng vội. Con quá nóng vội rồi. Đại Hữu, Cửu Cửu hiểu rồi. Nhưng mà con phải biết, Cửu Cửu tuyệt đối không dương mắt nhìn con chết được đâu. Con nghĩ thử xem, từ nhỏ tới lớn, con gây họa có chuyện gì không phải Cửu Cửu giải quyết giúp con đâu. Dù là dùng tiền, dùng quyền, hay là trời có sập xuống, Cửu Cửu cũng chống đỡ giùm cho con không cần phải lo. Cửu Cửu à, con biết người sẽ cứu con mà. Từ nhỏ tới lớn, người lúc nào cũng tốt với con. Người tốt với con còn hơn cả cha mẹ ruột của con. Cửu Cửu à, Cửu Cửu nhất định phải cứu con. Cửu Cửu à. Đại Hữu, con khờ quá đi. Khờ quá đi. Cửu Cửu một thân một mình, không có con cái. Con không khác gì con ruột của ta. Ta không tốt với con, còn tốt với ai đây? Hả? Cửu Cửu à. Cha mẹ ta mất sớm. Mẹ con là muội muội duy nhất của ta. Hồi đó nhà ta rất nghèo, còn mẹ con thức khuya dậy sớm làm việc là để kiếm tiền nuôi sống cả nhà, còn phải lo cho ta ăn học, đỗ đạt công danh. Hôm nay ta được làm tri phủ đều là công lao của mẹ con. Mà mẹ con đã gửi gắm con cho ta. Đừng nói con gánh vác hương quả của hai nhà Chu Phương. Chỉ việc nể tình mẹ con, dù ta có phải liều cái mạng già này, cũng phải dốc hết sức để bảo vệ cho con. Đa tạ Cửu Cửu. Đa tạ Cửu Cửu. Chuyện này cứ giao cho ta xử lý. Ta nhất định sẽ tìm kẻ chết thay cho con.
Kệ chết tai sao? Đừng khóc nữa hả? Có câu thương quá sẽ thành hại đối phương. Chu Côn đó nuông chiều ngươi như vậy, ngược lại khiến ngươi càng lún càng sâu, thậm chí là liên lụy thêm nhiều mạng người. Cô làm như vậy cũng chỉ vì thương ta thôi. Là bản thân của ta không ra cái gì cho nên liên lụy tới người rồi. Phương Đại Hữu, vừa rồi những lời ngươi nói ra câu nào cũng là thật à? Thậu dân không dám che giấu cái gì hết á. Được, để hắn lăn tay. Lăn tay. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Diêm Dương gia à, ta có thể hoàng dương như vậy? Người đâu rồi? Có. Thắp đèn lên. Dạ. Cái này Thắng đường. Bao đại nhân. Không ngờ ta đại nạn không chết, là ông trời có mắt muốn ta tới chỉ tội các ngươi. Phương Đại Hữu, người giết hại tiểu thư nhà ta, bây giờ cuối cùng ngươi cũng bị báo ứng rồi. May mà Công Tôn tiên sinh biết dịch dung thuật, nếu không ngươi còn không chịu khai nhận. Hóa ra các người đồ gạt ta sao? Nếu không làm vậy, sao ngươi chịu nhận tội lăn tay? Hả? Người dám phế võ công của ta. Như vậy thì ngươi không thể ỷ vào võ công hại người nữa. Bao đại nhân ở trước, ngươi còn có quyền. Xin đại nhân phán xử. Bao Hoàng, Yên Hồng, Liên Nghĩa, Bao đại nhân. bổn phủ phán xử theo luật, không liên quan các ngươi. Ba người các ngươi lui xuống trước đi. Dạ, Bao đại nhân. Dưới đường nghe phán. Phương Đại Hữu, ngươi nhiều lần làm ác, ỷ thế hiếp người, dùng ngũ thạch tán lâu ngày thành nghiện, liên tục giết hại Lý Quyển Nhu, tỳ nữ Nghiêm Thu Hương. Sau đó du quan giáo họa, hãm hại Trác Tu Văn, khiến hắn vào ngục. Tội ác tày trời, pháp lực khó dung. Bổn phủ chiếu theo luật lệ Đại Tống, phán người hình phạt chém đầu. Người đâu? Có. Cậu đầu đao chờ lệnh. Dạ. Vậy vậy Khai đao. Khoan đã, không được chém. Thả Phương Đại Hữu ra, nếu không ta sẽ giết hắn. Chu Côn to gan, ngươi thân là tri phủ, lại biết pháp phạm pháp. Bổn phủ vẫn còn chưa kịp truyền ngươi tới đây, ngươi lại uy hiếp Lý đại nhân, tới công đường ngăn cản bổn phủ hành hình, ý đồ uy hiếp bổn phủ. Ngươi đáng tội gì hả? Vì Phương Đại Hữu, chuyện gì ta cũng dám làm. Triển Chiêu, ngươi đừng manh động, nếu không ta giết hắn ngay. Chu Côn, thả Lý đại nhân ra, đừng đã sai còn sai nữa.
Vì bảo vệ huyết mạch duy nhất của hai nhà, ta không quản nhiều như vậy được. Bao đại nhân, tốt nhất ông thả Phương đại hữu ra, đừng để Lý đại nhân bị thương tổn gì. Câm miệng, Chu Côn. Cháu của người giết hại con gái ta, lão phu dù có liều mạng già này cũng phải trả thù cho con gái. Bao đại nhân, không cần lo cho ta, hãy mau trảm hắn đi. Ngươi không cần mạng thật sao? Ngươi Bao Chững, ngươi nói sao hả? Lý đại nhân, Bao Chững cả đời chưa từng bị ai uy hiếp. Đặc biệt chuyện liên quan tôn nghiêm quốc pháp càng không thể cho phép bất cứ ai chà đạp. Xin thứ lỗi Bao Chững, không thể vì tư hại công. Bao đại nhân, ông nói đúng lắm. Tuyệt đối không thể tha cho kẻ đầu sỏ giết con gái ta. Đừng nhiều lời nữa. Bao Chững, ngươi có thả người ra không? Bổn phủ không thả. Ngươi Chu Côn, tuy là ngươi đã làm trái luật pháp, nhưng tội không tới mức chết. Mau thả Lý đại nhân ra, cũng là để bản thân còn cơ hội được sống. Bao Chững, ngươi thả người ra không? Bổn phủ không thể thả. Ngươi Đủ rồi. Cụ à, thôi đi mà. đại hữu, còn nói gì vậy? Con nói là thôi đi mà. Muốn Bao đại nhân thả người còn khó hơn lên trời. Tại sao người phải liều mất cả mạng vậy? Đại hữu, rốt cuộc chúng làm gì con vậy? Con đã chịu đả kích gì? Tại sao lại nói ra những lời này? Cửu Cửu đang cứu mạng con đó đại hữu à? Người có thể cứu được sao? Đương nhiên rồi. Cửu Cửu dẫn theo con rời khỏi đây, cao bay xa chạy. Bao Chững mãi mãi không tìm ra con. Vậy sao Cửu? Người đừng có dỗ dành con nữa mà. Đừng có dối gạt bản thân mình mà. Dù Bao đại nhân có đồng ý thả người, dù chúng ta ra khỏi con đường này, cũng không thể ra khỏi nha môn. Cho dù ra khỏi nha môn, cũng không thể rời thành. Dựa vào võ công của Triển Chiêu có thể bắt chúng ta lại mọi lúc. Tới cuối cùng không phải là tốn công vô ích hay sao chứ? Con Cửu Cửu đây, Cửu Cửu sẽ bảo vệ con. Con Cửu Cửu đây tuyệt đối sẽ không có vấn đề gì. Đúng rồi, con Cửu rồi. Từ nhỏ tới lớn, chẳng phải người đều nói con vậy sao? Trời có sụp xuống, có Cửu chống đỡ cho con rồi. Con làm sai bất cứ chuyện gì, con người chống lưng cho con. Chính vì con người Cửu như người, con mới hình thành thói quen không sợ trời không sợ đất. Chính vì có Cửu như người mới khiến con rơi vào tình cảnh ngày hôm nay nè. Đại hữu, con đang trách ta đó sao? Con không biết nữa. Con không biết rốt cuộc nên cảm kích người chăm lo cho con, hay là nên trách người quá mức cưng chiều con. Người nói thử đi Cửu. Ta luôn nghĩ là ta chăm sóc con thay cho mẹ con. Ta đang giúp Chu gia, Phương gia chúng ta duy trì huyết mạch duy nhất này mà thôi. Lẽ nào ta đã sai rồi hay sao? Không, người không có làm gì sai. Sai là do con không biết trân trọng, ngược lại xem việc các người cưng chịu con biến thành sự ỷ lại, nên con mới có kết cục như ngày hôm nay. Quả thật không thể trách người Cửu à. Chỉ là con đã thật sự thông suốt rồi. Đừng tiếp tục giãy giụa vô ích nữa. Cửu à, thôi bỏ đi. Bây giờ con biết con sai rồi. Đại hữu, ta hiểu rồi. Ta đã sai. Ta đã sai rồi. Phim được Sai dịch ở và lồng chỗ tiếng tại Phim TV. sự cưng chiều của ta đã hủy hoại đời con.
Cả đời này Cửu Cửu chưa từng dạy dỗ con tử tế. Hôm nay Cửu Cửu muốn dạy con một chuyện. Đó chính là một trang nam tử phải chịu trách nhiệm với hành vi của mình, chịu trách nhiệm với lỗi lầm, tội lỗi mà mình đã gây ra. Cửu Cửu! Cửu Cửu à! Cửu Cửu! Cửu Cửu à! Cửu Cửu à! Cửu Cửu à! Cửu Cửu! Bao đại nhân, bắt người uy hiếp là lỗi của mình ta. Xin Bao đại nhân rộng lượng với những kẻ dưới. Xin đừng truy cứu. Đại hữu, Cửu Cửu! hãy để Cửu Cửu thương yêu con lần cuối cùng. Hả? Cửu Cửu đợi con trên đường xuống suối vàng. Cửu Cửu tuyệt đối không để con một mình lên đường đâu. Cửu Cửu! Cửu Cửu! Cửu Cửu à! Cửu Cửu! Cửu Cửu à! Cửu Cửu! Bao đại nhân, tội là một mình ta gây ra, ta tự gánh chịu. Cầu xin Bao đại nhân hãy dụng hình. Dương Triều Mã Hán. Có. Dạ. Trả